Nam mô Sarantu Sucedoye Ulagari Sadya Samputosye. Nam mô Sarantu Sucedoye Nam mô Tathagata Buddha Dara Rahade Tham Tham Buddha Thoa. Nam mô Tathagata. The unsurpassed, the profound, the so wonderful Dharma, never thousands and millions difficult to encounter, now come receive all within my sight and hearing. I vow to have just someone's true and actual meaning. Vô thường thành tâm đi diệu pháp, Văn thiên văn thiên năng tạo hộ, Đa kim thiên văn đăng thọ trì, Nguyện giải Như Lai chân thật nghĩa. Buddhas and Bodhisattvas, Earth Store Bodhisattva, Venerable Shenhua, all good knowing advisors, Amitabha. Của Bồ Tát, từ Địa Tạng Bồ Tát, từ Thiên Hóa, từ Thiên Trí Thức, hay là vậy. We're in a section of the sutra on slide number 192, số 192. Text is that Manjushri was told about Earth Store Bodhisattva when he was the son of an elder, and who saw the Buddha was so adorned that he was very impressed. He said, "What do I need to do to have features like yours, have such an appearance?" And the Buddha then told him that if you wish to have, you can be just like me. If you are willing to cultivate and liberate living beings who are undergoing suffering for a long time. Thì cái phần kinh của Địa Tạng Bồ Tát là cái phần mà ngài Văn Thù Sư Lợi được Phật kể ra từ xưa, trước khi mà Địa Tạng Bồ Tát là còn tại thế, còn người là người thì là một người trưởng tử, người con của một người trưởng giả, thì thấy gặp Phật lần đầu tiên, thấy Phật quá trang nghiêm, thành ra người trưởng gia tử đó hỏi Phật rằng là kính thưa ngài, ngài có quan trang nghiêm đẹp quá, làm sao mà con có thể có được một cái thân thể giống như ngài? Thì Phật mới nói rằng là dễ lắm, chỉ cần cứu tất cả những chúng sanh đang chịu khổ, trải qua trường biến kiệu. So the only trick here is that he has to do it for throughout the long aeons. Okay, phải trải qua lâu lắm trường biến kiệu mới được thành tựu Phật quả. So the Nirvana Sutra says that you can Niết Bàn là the Four Noble Truths, cause and conditions, have limitless marks, and therefore the Arhats and Pratyeka Buddhas who were not explained the entire truth could not possibly comprehend. Cái Niết Bàn như vậy là cái tứ diệu đế nhân duyên, nó có vô tận tướng. Thành ra những cái ngài A La Hán, cái ngài Bích Chi Phật là không hiểu được, tại họ được chưa truyền chưa giảng được hết những cái pháp tứ diệu đế, cái pháp tinh văn, cái pháp Bích Chi Phật, tất cả. Thành ra bây giờ không thấy được. Muốn thấy hết tất cả là phải trải qua trường biến kiếp rất lâu dài. Okay? Phải lâu dài mới được diễn tả được, mới hiểu, mới thấu triệt. Questions? Chapter 1.
Continuing with the text, tiếp tục. Manjushri, the elder son, then made this vow. Throughout immeasurable eons into the very boundaries of the future, I will establish many expedient means for the sake of suffering and criminal beings in the six paths. When they have all been liberated, I myself will perfect the Buddha way. From the time he made this vow in the presence of the Buddha until the present, unspeakably many hundreds of thousands of Nayutas and aeons have passed, and still he is Bodhisattva. Vâng, tu sư lợi, lúc ấy thì đại trưởng giả tử phát nguyện cùng tần Vị Lai trải qua bất khả tính kiếp, có nguyện vì chúng sinh tội khổ trong lục đạo mà vận dụng mọi phương tiện làm cho họ giải thoát tất cả. Bây giờ họ mới chứng quả vì Phật đạo. Vì trước đức sư tử phấn tấn cụ túc hành và thành Như Lai mà lập đại nguyện, nên dẫu đã qua trăm ngàn vạn ức na do tha kiếp, bất khả thuyết kiếp, Ngài vẫn còn là Bồ Tát. Slide number 196. Okay. He's referring to the suffering and criminal beings in the sixth path. Nói kinh nhắc về cái chúng sanh tội khổ trong lục đạo. This gives us a glimpse of the Bodhisattva's thinking process. Cho mình thấy được cái cách những ngài Bồ Tát suy nghĩ. This is based on a Lotus Sutra, kinh Pháp Hoa Giảng. Để thấy rằng là in that sutra, seeing living being a sixth path are destitute and no merit in virtues. Thì nó nói rằng thấy chúng sanh trong lục đạo nghèo cùng và không có công đức. Therefore, the Bodhisattva decides to enter the birth and death dangerous road. Vì vậy, ngài Bồ Tát mới là quyết định rằng là nhập vào cái đường rất nguy hiểm của sanh tử. The birth and death road is extremely dangerous. Chuyện sanh tử là chuyện rất là nguy hiểm. Ngay khi ngài Bồ Tát cũng rất là nguy hiểm. Even to the Bodhisattva's fault. Okay. Because the sufferings in the birth and death road is continuous and never ending. Tại vì đường sinh tử, trong cái đường đó cái khổ sở nó liên tục, không bao giờ ngừng. Okay. And in particular, even to the Bodhisattvas, it's very difficult to discern good and evil. Ngay những ngài Bồ Tát, họ có thể phân biệt được cái khổ, cái tốt với cái ác, tốt với cái xấu, không phải là dễ. Không phải ai mà thấy được tất cả. And they are not exempt from the four sufferings of birth, aging, sickness, and death. Những ngài Bồ Tát vẫn phải trải qua cái khổ, tướng khổ của sanh lão bệnh tử. So within that environment, they vastly create experience như vậy. Trong cái hoàn cảnh khó khăn như vậy, họ vẫn hết sức vận dụng hết sức và tạo những cái phương tiện to help us living beings escape the falls. Okay. Để họ giúp mình chúng sanh thoát được cái hư, thoát cái nạn. And we see it as the most critical thing that you can do. Okay, in the disagreement so far, I have me and I am. This is how Bodhisattva thinks. Does anyone agree? No one agrees. See, I rest my case. Only they can see it as this critical, chronic, and suffering. We don't think at all. Họ mới thấy rằng là phải thoát cái giả, phải ngưng, phải thoát cái khổ. Đó là chuyện quan trọng. We immerse ourselves in suffering. Mình
mình thích ở trong khổ, mình gọi là sướng. Okay, question? That's our time like that. Đó là cái gì đạo của đời mình thấy được. Okay. So even though the Bodhisattva realizes that he can see this false, this world is false, the will to enter and undergo the suffering so that they can convince us that it's important to try to get out of it, to try to end the suffering. Because everything around us is false. Nhưng mà do họ thấy rằng cái thế giới này là thế giới giả, mà họ vẫn sẵn sàng vào trong cái giả này, chịu những cái khổ này để thuyết phục cho mình là mình phải cần cấp tốc đoạn cái khổ, thoát cái giả này. Yeah. Chuyện đại quan trọng. Okay? That's wisdom. Cái đó là trí huệ. Wow, you're so quiet. I know you're still maybe a little bit full, still a little bit still sleepy. Okay, next slide, 197. So, what are the conditions? God's conditions that enables the Bodhisattvas to enter the false. Với những cái nhân duyên gì mà giúp cho những ngài Bồ Tát có thể nhập lao để mà vào nhập trần, nhập lao, nhập trấn. There's a typo here in the slide 197. Should be in Vietnamese, should be nhập trần, nhập lao. Entering the dust. Okay. To what are the causes and conditions? They are endowed with deep kindness and great compassion. Những ngài Bồ Tát, tâm những ngài Bồ Tát là đại từ, đại bi. Okay, that's the makeup. Number two, the mindful original vows. Họ vẫn nhớ những cái nguyện mà họ đã phát từ kiếp trước. Okay. Họ phát nguyện, họ từ đời kiếp họ phát nguyện họ sẽ giúp mình thoát khổ. So time after lifetime, they brought forth the vow to help us escape the false and our suffering. Lifetime after lifetime. Okay. Number three, the wisdom is invincible and sharp. Okay. Trí huệ nó mãnh lợi. Mãnh có nghĩa là mãnh liệt, lợi có nghĩa là rất sắc, rất đẹp. Why is it important? This is the critical thing here is that the wisdom is already invincible and sharp. That's how they are able to help us. Những cái này quan trọng là như là Bồ Tát, họ có đại trí huệ họ rất là mãnh liệt, mà rất là sâu xa, thành ra họ không có đủ sức để giúp mình được. Okay, you see that? You see that kind of thinking before they commit to help us. They realize they work up the skills and the strength and the wisdom. They develop the ability to help us. Okay, nhà Bồ Tát khi họ lập cái nguyện rồi thì họ tức tốc họ rèn luyện công phu, họ rèn luyện mở trí huệ để cho họ có sức giúp mình. Number four, expedience. You need a lot of wisdom to create expedience to help living beings. Cần đại trí huệ mới tạo những phương tiện mới giúp mình được. Okay. Number five, they have great vigor power.
họ có những cái đài kinh tấn lực. It's hard work, folks. It's very hard work. And therefore, this is how they practice their vigor. Công lao này nó rất là tốn sức. Thành đến đây là cái phương tiện để mà họ ngay cho họ tu cái pháp tinh tấn. Any questions? Yes. Uninvincible. Yes. Oh, invincible. Invincible. Very good. The slide has invincible, not uninvincible. Uninvincible, which is the opposite we want. Tiếng Anh nó cập thì có English has the type of what habitual essence. Okay. So, in essence, what we just described to you is what is called by same thing in the Bodhisattva Dharma. Đây là cái pháp mừng sự của cái tứ niết pháp của Đại Bồ Tát. Okay? That's how tough it is to practice that particular Dharma. Doing the same thing, the fourth one of the four Dharmas of attraction. Cái tứ niết pháp đó, cái phần thứ tư là đồng sự. Khó tu để sợ. Đây là Đại Bồ Tát có thần thông tu lại. Mới đủ sức để tu cái pháp. Alright? Well, yes. I mean, you're making it sound like it's like a burden. And I always thought that Bodhisattva approaches this task with a great inner joy. And not just saying, oh, this is so hard. Do it. It's not always joyful. Sometimes it is. Well, that's a good point. Ông nói là sao mà thầy giảng những cái như cái này lo nhọc khó khăn khổ sở, mà ông có cảm tưởng là những loại Đại Bồ Tát làm những việc đó là tâm rất là hứng thú vui vẻ mà làm. Tôi nói là thiệt ra họ không vay hứng thú đâu. Vậy thì họ thấy khổ sợ dễ sợ, họ ngã dễ sợ. I can tell you that very often they feel very dejected and they say, why me? Why, oh Buddha, why can't you give me something easier to do? Lâu lâu mấy gài cũng bứt vò đầu bứt tóc mà thang nó trời ơi Phật ơi sao khó dữ vậy, được cho con gì vậy hơn là okay. Because you see, they themselves get pushed to the limit. Tại vì ngay những hành Đại Bồ Tát, Di Đà Bồ Tát cũng bị vô cái sức luôn, biết không phải dễ đâu. Cái này Bồ Tát chuyện dễ dàng, dễ hành người họ mới làm được. Thì đâu Phật ác lắm, là một việc khó đi, không thể làm được. Buddhists, they're very deep. They give Bodhisattva as the toughest task to do. The easy one to give them to arts. Những cái gì dễ rồi cho mấy người thanh văn, mấy người biết chi Phật. Còn gì khó mới cho Bồ Tát làm. Gods get the easy task. Bodhisattva. And the gods have the best. Oh, okay. The best jobs. They enjoy themselves. And God will enjoy yourself. Thì những thần sang những tiên, những trời sao? Những trời dễ nhất, những trời cứ hưởng thụ thôi. Okay. Question. 198. Số 198. Why so much suffering? Tại sao mình có nhiều khổ dữ vậy? Vô ảo dữ vậy? Why did it sound so bad? Because
of our own doing, bắt đầu mình tự tạo đấy. Tại vì trong cái lục đạo, in the forecast, all the Indian, every time our mind moves or a thought arises, nothing is done. Every single time we never fail. This is a very important thing. It may not be, maybe tough to swallow, but this is the truth. Nên là hơi khó chấp nhận việc. Tại Hán Văn nói là cứ tâm động vô bất thị tội, vô bất thị nghiệp. Có nghĩa là cái chúng sanh trong lục đạo này, mỗi cái cử, mỗi cái động, mỗi lần cái tâm mình nó động, mỗi lần cái niệm nó nhảy lên, okay. Không có cái gì là không phải là tội, không có cái gì là không phải. Bây giờ sợ. That's the Buddha's wisdom. He says, I watch you guys, I've been watching you guys. He says, you've been creating offenses left and right, night and day, non-stop. Phật quán nó trời ơi, chúng chúng sanh xong cái gì xong, cứ tâm đồng niệm, đùng một cái là chuyên tạo nghiệp, đùng một cái không tạo tội. That's why we suffer. That's why there's so much suffering in the world. Vì vậy trong cái cõi này nó có nhiều cái đau khổ. Could you give us some examples? The mind, ví dụ, the mind is constantly spinning. Óc mình khi nào nó cũng động. And it's constantly creating offense. Và cứ liên tục mà tạo nghiệp. Tâm động tạo nghiệp này. Okay? You don't believe that? Okay. I know there's sometimes a debate going on up there. Okay. Sounds not real. The mind is continually creating karmas. Tâm mình tạo nghiệp liên tục. There are three kinds of karmas that you create with your mind. Ba cái loại nghiệp mình tạo ra. Okay? What are they? Evil karma. Nghiệp ác. The mind has this evil thought. I'm going to get you. Okay? That's evil. Yeah. Mind cái đầu nghĩ tâm nghĩ là tôi sẽ trừng trị. Okay. Đó là cái nghiệp ác. Đó là tạo cái nghiệp ác này đó. Okay? You're creating offense right there. An evil karma right there. Agree? So far so good? So that you have the evil karma. You give rise to these evil thoughts, you're creating offenses first. Cái tâm mà tạo ra chứa những cái tư tưởng ác như vậy là đang tạo nghiệp. Okay? That's number one. The other kind of karma is good karma. Okay? Cái loại nghiệp khác là cái tâm mình tạo ra là nghiệp tốt. For example, you strike up a thought that says, I'm going to help them. Okay? I'm going to save them. I'm going to be good to them. Dạ, như cái tâm, cái niệm mình động lên, gợi cái ý là mình muốn giúp người ta, mình muốn làm tốt cho người ta. Okay. Cái đó là tạo nghiệp tốt. You see that? Immediately, as soon as you think about it, you're creating karmas already. Evil or good. Một khi tâm mình nó động một cái, mình tạo tư tưởng tốt thì tạo ra nghiệp tốt, tư tưởng ác thì tạo ra nghiệp ác. Ngay lúc đó, okay, before you act, this is before you act on it. Just thinking about it, you're creating mind karma. So far so good? Tâm mà suy nghĩ tới những cái tư tưởng đó là mình đang tạo nghiệp này, chưa cần hoặc là hành động nữa. Cái tâm là tâm nghiệp. Okay? And then one third kind of karma you also create with your mind is neutral.
Cái loại thứ ba là loại không ác mà cũng không có tốt. Can you think of an example of such a karma? Như quý vị có thể nghĩ được cái ví dụ không? When is that? Danny knows. Say you eat angry food. You eat what? In the bathroom. In the bathroom? Unusual. No, not with your mind. You're not doing with your mind. This is the mind karma we're talking about. I don't want to get involved. Thank you very much. Let's stay on this one. Sometimes it's good, sometimes it's bad, so it's not neutral. Neutral is that it's neither good or bad. Okay. Cái mà ở trung dung này là không ác mà không có xấu, không có ác mà không có thiện mà không có ác. What's is such an example? Come on, folks, you know, you do it all the time. How come you don't know? Planning in advance or something? Huh? Planning your next, like tomorrow, I guess. Like waiting tomorrow. You're gonna wear, you need to eat. If you plan, you have a good plan, and you create a good karma. You have a bad plan, you have a bad karma. Yeah. It's not neutral. It's not neutral. Either or. Yeah. So what's the example? When I'm sleeping. Huh? See, very good. Oh. When you dream. When you dream, the kind of karma, your mind is still functioning. You don't realize that your mind still functions. You still be creating karma. But that karma is neutral. Okay? Khi mình ngủ á, mình vẫn tạo nghiệp, tạo tâm nghiệp, mà cái loại nghiệp đó là loại độc lập, họ trung dung, không ác không tốt. Okay? Yeah. Isn't most of because we live in the desire realm, most of the time our mind moves is because we want something. That's what I noticed. Yeah, we want something. Oh, I want this pain in my leg to go away, so I'm going to think about something to do to make it go away. Or I want something, and then later on I want something to eat. So isn't it? It seems like it's always something. One of the sense organs trying to complain. I want this. I want this. Yes, it's basically desire driven. Trong cái nghiệp giới mình ở đây, cõi đất này, mình là nghiệp giới thế giới mình, thì mình thường cái tâm mình động lại mình muốn cái gì đó, mình đòi cái gì. Okay? Any other questions? So we are constantly creating karma with our mind. We can't help it. Okay? Mình luôn đang tạo nghiệp gì đó, tại cái tâm mình lúc nào cũng động. So far so good? Don't get me wrong. You know, it's just that it's not always bad. Không phải lúc nào cũng xấu ấy. Điều phần lớn mình tạo còn xấu. Cái tai ra mình nó khổ nhiều. Và những cái khổ trong cuộc đời. Yeah. But the majority of our thoughts are usually evil. And therefore, that's why we generate so much suffering to ourselves. If we immerse ourselves into suffering. Okay? $190. Yeah, I'm trying to think. I thought I had something else I wanted to say, but why come I don't see the slide here? Có một cái tôi muốn nói mà tôi không thấy cái slide là tôi không hiểu tại sao không có trong này. Never mind, so it's not meant to be. Thôi, chắc là kiếp sau mình sẽ giảng cái phần đó. So next lifetime I explain that section because it's not here today. Okay, slide 199. Moreover, inconceivable as Samkhya kalpas ago, there was a Buddha named Enlightened Flower Samadhi Self-Mastery, King Thuskamwa. That Buddha's lifespan was 400,000 million Asamkhya kalpas.
Thêm nữa, trong quá khứ các bậc khả nghi A Tăng kỳ kiếp có Đức Phật xuất thế danh hiệu là Giác Hoa Đình Tự Tại Vương Như Lai. Thọ mạng của ngài đến 400.000 vạn ức A Tăng kỳ kiếp. We are slide 202, cái số 202. Buddhas appear in the world infrequently. Phật xuất thế hiếm. Usually, a Buddha appearance in between is elapsed a long time, countless. Thường giữa Phật xuất thế nhiều kiếp, sự Phật xuất thế lại. Usually, the Buddhas appear in the world because they see that our good roots mature. And therefore, it brings on the response of the Buddha to come and help us. Cái lý do Phật xuất thế là rất quan trọng, tại vì Phật thấy rằng những cái chủng tử tốt của mình nó sắp chín, thành Phật phải cần xuất thế để cứu mình. Okay? This is the one of the most important reasons why the Buddha timed their appearance in the world accordingly. Bởi vậy những Phật mới xuất thế trong có cái theo cái thời kỳ tại vì vậy, và Phật thấy là bây giờ chúng sanh trong những種tử rồi, những cái thiền種tử thì trồng như vậy thì qua thời gian sau những種tử nó chín thì Phật phải xuất thế để cứu giúp mình đắc quả. Okay? So what happens is the Buddha contemplate and see that we are living beings of having all these seeds, these excellent seeds. We memorize one mantras. Okay? So we put down a lot of fantastic seeds. Okay? Now như kiếp này Phật thấy, có người thuộc được cái chú Lăng Nghiêm. Mà thuộc về chú Lăng Nghiêm thì biết sao? Thuộc về chú Lăng Nghiêm là chủng tử tốt không thể tưởng. It's one of the best kind of seeds you can plant. Is to memorize Quran or mantra. You know that? Thuộc về chú Lăng Nghiêm là trồng cái chủng tử mà họ những loại chủng tử tốt nhất. Dễ sợ cái chủng tử tốt không thể tưởng được. Bởi vậy Phật cứ thấy ai kiếp này nó trồng những chủng tử đó rồi. Tại cái chủng tử nó trồng như vậy thì trong thời gian rồi đó chủng tử nó sẽ chín. Phật lập tức chạy tới để mà cứu. Chứ không chủng tử nó mất cơ hội ra chịu chữa hư. Ok? Nghĩa là Phật phải chỉ là chạy tới mà cứu mình được. Ví dụ như là cái kiếp là ngay bây giờ này. So for example, right now we have to wait a while. Okay? We wait for another 16 million years. Và bây giờ mình chỉ có mà đợi dài cổ cái xếp, mà đợi khoảng 16 triệu năm nữa thì ngài Di Lặc Bồ Tát mới xuất thế. Then Maitreya Bodhisattva then will make an appearance in the world. Okay? Ngài Di Lặc Bồ Tát mới xuất hiện ra. Thì sau khi ngài Di Lặc Bồ Tát tu thành Phật rồi, when he accomplished Buddhahood, okay, he will then speak Dharma. Thì ngài Di Lặc mới bắt đầu giảng pháp cho mình nghe. Okay, ngài nó hoàn pháp. You know for how long? One day, one night. Thì khi ngài Di Lặc Bồ Tát thành đạo rồi, ngài mới hoàn pháp. Ngài hoàn pháp bao lâu? Một ngày, một đêm. And then he's done. Can you imagine? Maitreya? One day, one night. So you wait 16 million years for him, he's going to speak for one day. One day. Thì hay đó, ngài Di Lặc Bồ Tát hay đó, ngài đợi với mình, ngài đợi mà bắt mình đợi 16 triệu năm. Cái xong rồi ngài tới và xuất thế, ngài tu thành đạo một cái, ngài hoàn pháp buông lên lên xong ngài đi, ngài bỏ ngài xong, rồi lên xong về cái chuyện. See how accurate these folks are. In one day, one night, they've done all they need to do. That's it.
Thì Phật như vậy, Phật dễ sợ như vậy. Phật thấy trước rằng 66 triệu năm này tới tu thành đạo một cái chỉ cần hoàn pháp một ngày một đêm là xong. Isn't that fascinating? That kind of wisdom, that kind of clarity, that kind of vision. But the amazing thing is that he can cross over countless living beings, because as countless living beings, upon hearing Maitreya Bodhisattva, Maitreya Buddha speak Dharma, they immediately accomplish the fruition. Hay chỗ là vô tận chúng sanh khi mà nghe được Ngài Di Đà Bồ Tát giảng pháp một cái đắc quả này. Isn't that fascinating? Cái hay dễ sợ. Is it possible? That's my now. Có thể được không? Cái đại thừa ấy, cái kinh huệ đại thừa dễ sợ. See that? So all you have to do is plant the seeds and wait until Maitreya Bodhisattva arrives, then you gardenate. Okay? Tại bây giờ mình chỉ cần trồng chủng tử, trồng đợi cái Ngài Di Đà Bồ Tát tới một cái nghe giảng cái mà pháp đây mà thành này. Okay? No need to do anything else. Because that's what he says. He says that if you plant the seed, when your seeds mature, okay? When it arrives, you accomplish the fruition part of it. I give you an example. Okay, this is not my invention. This is recorded in the sutras, and I took the opportunity to read the video. See, my lecture is not always not all that good. Không phải tôi giảng cái gì toàn nói chuyện đi rớt không rồi. Okay, the good news is hidden somewhere. Since you can't see them, I need to spell them out for you. Okay. For example, in the sutras it says that even though you see bad and evil monks nowadays, okay, ngay trong kinh giảng, ngay bây giờ ngay khi mà thấy những người mà xuất gia mà làm vậy, okay, the worst kind, as far as I'm concerned, okay, they're not good people, okay, những người đó là người bạn tốt, okay. Như là vậy á, nó có vợ có con, nó đừng la cái nhà, nó có vợ con cái nọ, của chị của nội, hoặc hồi nữa, okay. Even they creating offenses right now, okay. But the fact that they lead the home life and they plant the seeds to shave their head and all those things they're creating seeds, okay. Mặc dù họ làm bậy như vậy nhưng họ có trồng những cái chủng tử tốt. Càng nhiều cạo đầu, thọ giới, ok, mở cửa chùa cho mình vào, mình lại học, mình cúng gương, ok, cái đó là gì giúp mình tạo việc tốt gì, những cái đó là những chủng tử tốt họ đang tạo ra. So even though they're evil, they're creating evil seeds, they also are creating good seeds because they open the temple's doors and enables us to come in here and talk about the Earth Store Sutra, allows us to make an offering of the incense, hit the bell and bow to the Buddha inside the Buddha's name. All those are helping them create good seeds. Okay? And therefore, all those good seeds, even though those monks there, these bad monks and nuns, gonna be in big trouble. Okay? Mặc dù những người đó mà đã tạo nghiệp nặng, rất là tội nặng như vậy. When Maitreya Bodhisattva comes, khi Ngài Di Đà Bồ Tát tới, những người đó sẽ thành A-la-hán. They will become arhats upon hearing Maitreya Bodhisattva preach. Because then the seed, the good seeds they're planting down right now, will mature and enable them to become arhats. That's Buddha's wisdom.
Isn't that incredible? Thành ra những cái người đó, người xuất gia mà làm bậy đó, đang làm bậy điêu này. Đang làm bậy nên họ đã mất trâu những chủng tử rất tốt. Thành ra khi mà gặp Ngài Di Lặc Bồ Tát giảng pháp một cái, họ đắc đạo thành tựu thành A La Hán. See, good news. Would you say it's good news? To me, it's good news. I don't know about you. Tôi với cái vị sai, tôi thấy đó là gì tốt cho những người xuất gia như của tôi. Alright, anything. And actually, only Buddhas knows about the other Buddhas' appearances in the world. Có những Phật mới biết là ai là xuất thế, những Phật nào đã xuất thế và sắp xuất thế. Nhờ người ta thấy. This is the Buddha's wisdom, the Buddha's vision. Cái nhãn quan Phật mới thấy được, trí huệ Phật mới thấy được những Phật khác. Mới người ta thấy. Alright, any other questions? Comment. Oh, Buddha, yeah, one more. Thank you. Okay. Alright. Another one. Another D here. Yeah. Thank you. Alright. Next slide. Số 203. 203. There's a mention in the text of this Buddha called Enlightenment Flower Samadhi Self-Mastery King Thus Come On. Giác hoa định tự tại vương Như Lai. The name is very interesting. Enlightenment Flower Samadhi, Giác hoa định, is the cause for the Buddha fruition. Đó là cái nhân của cái thành quả Phật. Self-mastery king, tự tại vương, is the fruition or the end result. So when you plant the enlightened flower, samadhi, then you obtain the self-mastery. Okay. Là khi mình trồng cái nhân của giác hoa định thì mình đạt được cái tự tại, làm được tự tại vương. So they use samadhi for planting the causes to obtain the fruition. Vì vậy dùng cái định đó, cái loại định đó để đạt được cái quả này. And he uses his wisdom to illuminate all dharmas, thus obtain self-mastery. Khi mà đắc được cái huệ này thì ngài dùng cái huệ đó để soi sáng tất cả những cái pháp, bởi vì ngài mới đắc được cái tự tại. Alright. Next slide, 204. Số 204. Okay. Earlier, I talked to you, we presented to you, give you a glimpse of the Bodhisattva's mindset. Và trước cái xíu đó mới cho quý vị thấy là cách suy nghĩ của Ngài Bồ Tát. Now we're revealing to you the Buddha's thinking, the Buddha's vision. Okay. Bây giờ cho quý vị thấy là những người Phật ta suy nghĩ là sao, cách nhìn của Như Lai là sao. In the Thus Come One Store Sutra, trong Như Lai Tạng Kinh đó, okay, the Buddhas contemplate những Đức Phật những quán within all afflicted minds, trong những cái tâm mà rất đại phiền não đó. Okay? They see a Thus Come One seated in full lotus. Họ thấy mỗi trong tâm đó, họ thấy một cái Như Lai đang ngồi kiết dài, adorned and awe-inspiring, một nghiễm nghiễm là rất trang nghiêm, nhiên là rất là tự nhiên, unmoving, bất động, repeat the all virtue marks, đầy đủ tất cả những cái đức tướng. That's what he sees in all of us, each and every single one of us. That's how the Buddha looks at us. That's what he sees.
Như Lai khi Ngài nhìn, Ngài quán với mình, mỗi người của mình, mỗi chúng sinh của mình, Ngài thấy một cái Phật. Dễ sợ. All of us folks, you, me, the ghosts, demons, okay? You see who? Phật nhìn quán thấy chúng sanh, mình, tất cả mọi người, gồm tất cả những tụi thiên ma hỏi đạo, thì Phật một. This is the Buddha's truth. Đây là cái sự thật của về Như Lai, Đức Như Lai. So, ain't bad, huh? Pretty good. No. Đấy, thấy mình cũng có một tí căn cơ ha. Ai cũng là Phật. Dễ sợ. Isn't that fascinating to see us as Buddhas? The Buddha inside of us. That we are the Buddha in the future. Okay? Questions? Hard to believe, huh? Okay, I let you chew on that for a while. Next slide, 205. Số 205. Talk about the lifespan of the Buddha, cái thọ mạng của Phật. The lifespan refers to it has two components, longevity or duration and the continuity of life. Hai cái phần của cái thọ mạng là cái thọ là nó có liên tục. Okay. Nó có thời gian. Còn cái mạng là cái mạng sống. Okay. Next, 206. Asamkhya Atanti. You hear this a lot in khi nghe kinh đại thừa, nghe dùng cái chữ này nhiều. Atanti. It's a Sanskrit for limitless. Cái đó là vô ưu nghĩa là vô tận số. Okay. In terms of days, months, and years of great calculus, you pick your pick. When it's limitless, doesn't matter what kind of measuring unit you use, it's limitless. Tại vì nó vô tận, thành ra quý vị chọn ngày hoặc tháng hoặc năm hoặc là đại kiếp nó cũng đều là vô tận. Okay. So when they say about Asamkhya Kalpas, the Kalpa is about 16 billion years. So the Buddhas, when they talk about Asamkhya Kalpas in the sutras, they look at it as if one day. Thì mấy ngài Phật mà khi ngài giảng kinh thì nói tôi thấy vô A Tăng tiền kiếp đó là giống như đối với Phật là giống như một ngày đối với mình. Okay. So there's an anecdote for that in terms of endless. Về có một cái câu chuyện. There's a king who argued with the Buddha about his knowledge. Okay. Có một ngài vua kia mới cái lộn với Phật, nó là về cái sự hiểu biết của Phật. So the Buddha says, Phật mới nói rồi vua nói về giả hòa cho ông vua này vẫn chưa hiểu được, tại ngài nói. So he explained to this king, talked to the king for a while, and seeing this king still does not get it. So he says, if you take all the oceans of water and use it as ink, or you use all the trees in the world as a pen. Nên ngài nên cho ví dụ là để dùng tất cả nước ở trong biển cả. Sau khi dùng đó là mực, dùng tất cả những cái vị kiếm được trong cái cõi này để làm viết. Okay. To write my knowledge để mà biên cái kinh mà nói về những cái hiểu biết của tôi. Okay. The water may dry up. The trees may be used up. Nước có thể khô, nước biển có thể khô. Những cây có thể ghép dùng để the sutra about my knowledge would not be finished.
cái kinh mà đừng nghiêng về cái hiểu biết thôi, nó không cùng tận. Okay, that's Buddhist knowledge. Okay, questions? Number 207, số 207. The Buddha is endowed with 3 bodies. This is only for Buddhas. Yeah. Phật mà có 8 thân. Yeah. Chỉ có Phật mới có được 3 cái thân này thôi. Không ai có được. Cái thân Phật mới có được 3 cái thân. You can, once you accomplish Buddhahood, that's when you have 3 bodies. Before that, you don't. Okay? The first one is Dharma body. Cái đầu tiên hết là Pháp thân. Okay. The Dharma body is what? The entire universe. Cái Pháp thân là gì? Pháp thân là tất cả trong cái Pháp giới này. Pháp giới là cái Pháp thân của Phật. So far so good? Okay? So the Dharma body is everything in this universe. Anything you can think of. Everything that there is in this universe is the Dharma body. So everything is the Buddha. Isn't that fascinating? Thầy nói ra cái Pháp thân là gì? Tất cả những gì trong vũ trụ này đều là Phật. Think about it. The mountains, the rivers, space, Hubble telescope, they're all part of the Buddha God. Alright? That's the Dharma body, that's the first body. Cái Pháp thân là gì trong đó, và vũ trụ đó đều là Pháp. Second kind is reward body. Cái thứ nhì là báo thân. So basically the Dharma body has no beginning and no end. Cái Pháp thân là nó không có bắt đầu, nó không có tận cùng được. Okay? It's no birth, no death. Alright? The Dharma body is forever. Cái Pháp thân là không có bắt đầu, không có cùng tận, bởi vậy nó không có sinh chết, không sanh, không có tử. So far so good? Can you buy that concept? Yes. As well, really serious Christians, fundamentalist kind, will say that that's God. Yes. It's everything. God is everything. God is everything. Uh-huh. So they got concepts confused. God. Okay. Okay. No, it's not the same concept. Only ông này nói là cái dạng như bên Thiên Chúa giáo người ta có cái quan niệm rằng là Chúa Trời là tất cả, không có bắt đầu, không. It's not true. That is a false concept. It's a falsehood. It's a falsehood because God has a beginning and has an end. God is not everything. Well, I understand that. So that's what they think. Yeah, that's why So it's true about the Buddha, but not true about the Christian God. Right. The only the Dharma body is like that. Nothing else. Okay. Yeah. Thành ra bên Thiên Chúa giáo họ cái tư tưởng, cái quan điểm họ hơi sai lầm, tại vì cái đó không đúng. Chỉ có Pháp thân Phật mới là vô tận, mới là không có bắt đầu và không có cái cuối cùng. Okay? It's a state of Buddha, and the God has beginning and has an end. Yes, question. I heard the saying of like the 续法身慧命. It sounds like that you can lose your Dharma body. No. So what does that say? Where did you hear it from? I forgot somewhere. Okay. You've been accessing a lot of erroneous sources. You need to get rid of all those garbage.
So it's okay to ask for him up. And every time you ask, and I say, that's garbage. And you wipe it out. Because you don't want that in your system. Okay. Không lẽ ngoài những cái phần về nó phát sinh có bắt đầu có bắt đầu có cái tận có cái cuối cùng. Tôi nói cái đó là ông này đọc nhiều cái kinh điển ở trên internet đó. Mà có rất nhiều giới sự. Thành ra phải gạt mấy cái đồ bậy bạ. Thì không sao hết á. Tại vì quý vị không biết. Quý vị đọc ra làm gì cũng đừng đọc kinh là đúng. Don't think that because you read sutra, you read Buddhist script, it's correct. It's not. Đừng có tưởng là đọc kinh là đúng rồi. Okay. Có những kinh họ biên tập hoặc họ giảng trật. Mấy thầy mấy cô giảng trật họ lầm. Okay. Chà như lúc mà ông Tiến Hóa trong Vạn Mục Thành, có một ông thầy Việt Nam nổi tiếng, chắc ai biết ông thầy rồi, thầy không cần có tên, tại mình không muốn đụng chạm người ta, tôi tất cả tham gia đụng chạm mấy thầy lớn, nhưng đều có một ông thầy Việt Nam nổi tiếng lắm, tôi làm Việt Nam mình đó, ở Vạn Mục Thành đó, họ thầy Tiến Hóa không cho phép, có sách rồi, phải không sư cô? Ai cũng biết ông thầy này, sư cô nói, sư cô biết này, he's very famous, as known that at the city of 10,000 Buddhas, Master Hsuan Hoa forbids this Vietnamese monk's text to be in that city. Okay? Because it's wrong. Okay, it's not only wrong, it's worse than wrong. Okay? So you have to be careful. You have to be careful about this stuff. So thành tôi mới nói là phải cẩn thận, phải qua cái gốc của cái pháp và cái kinh từ đầu ra. Rồi nếu sao đừng có lo, tại vì đọc trật mình đâu có biết được, cái gì đâu có biết được. Thành nếu đọc trật thì cứ giơ tay hỏi tôi nói thì biết là trật là phải đúng. Khi mà nghe biết trật thì ra. Gì vậy? Không sao? That's all right. I went through the same process myself. I read a lot of garbage myself, and then I purged it as soon as I find out. Because we don't need the garbage in our system. Tại mình biết nó trật thì mình gạt. Nó sạch, hệ thống mình nó sạch sẽ. Yes. Why is it wrong, Master? Is it translated wrong? He's preaching the wrong dharma under the guise of Mahayana. He does not even explain Mahayana Sutra. Dons and Mahayana wrote, explain sutras claiming to be Mahayana. And yet, the funny thing is, he does not even explain the three major Mahayana sutras. Lotus Sutra, the Flower Growing Sutra, and the Shrine Sutra. Hỏi là tại sao cái ông thầy bị cấm, mà giờ ông nổi tiếng. Tại vì cái ông này là ông mạo danh làm đại thừa, người ta đại thừa, okay. Rồi giảng những kinh, và cái sự thật là những người tăng, người đại thừa, người hiểu kinh đại thừa phải giảng 3 kinh. Những người nào hiểu đại thừa, tu đại thừa phải hiểu cách giảng 3 loại kinh lớn nhất của đại thừa là kinh Pháp Hoa, kinh Hoa Nghiêm và kinh Thủ Năng. Cái ông thầy này ông giảng 3 kinh, không bao giờ giảng, không dám đụng 3 kinh. Okay? He's not the only one. There are a lot of people out there who are misleading us, because this is the era. That's how Buddhism is destroyed from within. Claiming that they understand sutras, but they have wrong interpretation of sutras. Okay? One thing you can recognize these people right away is that what? They advocate what? Sexual desire. Indulging sexual desire. Cái mấy người thầy này rất, quý vị nhận ngay lập tức không cần biết họ làm gì, là họ khuyến khích thỏa mãn cái dục vọng. I went for this particular month's training. This guy is training of the Sangha. Tới một cái khóa tu đặc biệt cho ông này để huấn luyện những người xuất gia up in Northern California. As soon as I became a 4-year ordained monk, because he's so famous,
I asked for permission from my Vietnamese master to go attend his special training for science in Northern California. Lúc mà tôi thọ đại giới một cái, tôi xin Hòa thượng xuất gia cho phép tôi tới tham gia cái khóa huấn luyện đặc biệt cho người xuất gia của ông thầy này. Okay, you know what I saw? Monks and nuns openly courting each other. Tôi thấy gì không? Tôi thấy ở cái chỗ họ huấn luyện thầy với cô đừng kẹo nhau, vui chơi với nhau. Open. I left after one morning session. I couldn't take it. Lucky me. Okay. So anyway, so that's why you have to be careful. Then you have to be extremely careful. Just because they have a rope like this, the things that they are misleading you about, and you have quite a bit of it. That might I'm helping the person bit by bit. A lot of your email questions are from their own sources. Okay. Any questions? Okay, the reward body. It's just the final comment about that. It's more important you have to check your sources carefully. Okay, do not trust anyone who wears a robe and speak Dharma. And even no matter how famous they are, okay, how big of a following they have, doesn't guarantee you getting the proper Dharma. Yeah. Chứ người cẩn thận, đừng tưởng tại người ta nổi tiếng là có nhiều đệ tử là có người theo, người họ biết việc pháp định, họ phải học trách, mà trách mình chỉ vậy mình tiền. Okay. This database has been updated. So be careful. The second kind is the reward body. Đang nói về cái báo thân. Okay. The reward body is what it describes. For example, a reward body is the body that is humongous with body that the Buddha uses, very adorned, to teach Bodhisattva. Phật cần cái báo thân để nó dạy Bồ Tát. Okay? And this reward body here has a beginning, has no end. Okay. Là Phật bỗng nhiên xuất hiện cái báo thân này để mà dạy Bồ Tát. Và cái báo thân này không bao giờ chết hết. Okay. Một khi mà Phật bắt đầu phát cái báo thân này không bao giờ chết. Okay. This is an exception. Cái này là cái đặc biệt của cái thân của Phật đó. Mình sinh ra mình phải chết. In contrast to us, when we born, we have to die. No two ways about it. All of us who are born have to die. This includes all these immortals, so-called immortals or gods. Mình cũng giống như những cái pháp, những ông thần hoặc là những tiên, hoặc ông theo đầu tiên hoặc những chúa hoặc trời. Okay. Họ sinh ra là họ phải chết. Trừ ra Phật thôi, cái báo thân của Phật khi mà sinh ra không bao giờ chết. Only for the Buddha. Nhưng mà không. No one else. Nếu không phải là Phật là phải chết. Okay? So far so good. I dare you to find an example of someone who's not a Buddha who has born and who doesn't die. Yeah. Born, you have to die. Okay? And number 3 is transformation body. Cái thần thứ ba của Phật là cái hóa thân. It has a beginning, it has an end. Thì ví dụ của hóa thân là gì? Hóa thân là dạng Thích Ca Mâu Ni là cái hóa thân. So Shakyamuni Buddha is such an example. He was born in lunar realm, he lives for 80 years, and he dies. That's a transformation body. Nào, cái đó là có bắt đầu, có tận. Okay, so he manifests birth and death. Okay?
So far so good? Okay. Now, this is where I differ a little bit from the English explanation of Master Srinivas. This I need to be clear about it because I use Master Srinivas' teaching as a reference. Cái này là tôi phải chỉnh lại tại vì tôi nói cho rõ ràng là tôi dùng cái pháp là tiến hóa để làm căn cứ những cái bài pháp của tôi giảng. Ok? Thành ra nếu tôi giảng mà ngược lại rất là ngày tiến hóa là tôi phải giảng nghĩa nói gì đó. Therefore, every time I differ from his teaching, I point it out to you so that you decide for yourself whether I'm wrong or not. Okay? That's what I owe to you. Okay? Now, this is why I differ from his teaching. In his teaching, in his English explanation, he says that this Buddha here, we are on slide 207. This Buddha called the enlightenment flower samadhi self-mastery king of someone. Okay, this lifespan was 400,000 million Asamkhya kalpas. Trong kinh này nói là có ngài Như Lai tên là Giác Hoa Định Tự Tại Vương Như Lai đó. Cái thọ mạng của ngài là 400.000 triệu A Tăng Kỳ kiếp. Okay. Now the Venerable Srinivas explains that because of that thing there, he says the text refers to a transformation body. Thì ngài Tiến Hóa mới giảng trong cái kinh phần tiếng Anh đó, ngài nói là tại vì dùng những cái chữ danh từ đó là gọi là 400.000 và ức A Tăng Kỳ kiếp đó thì có nghĩa cái ngày cái kinh đang nói về cái thân cái hóa thân. He explains it as that refers to the transformation body of the Buddha. Now, I disagree with that. Tôi không đồng ý. Tôi nói, I'm saying that it seems to be a mistake because when you say 400,000 million Samkhya kalpa, Samkhya is what? Limitless. Atanki is vô tận. Okay? Therefore, it should be the reward body, not a transformation body. That's why I differ from his teaching. Cái này tôi khác ngài Tiến Hóa giảng cái chuyện ở chỗ này thôi. Tôi nói tại vì cái A Tăng Kỳ, cái 400.000 vàng ức là nó có số, nó có định. Và cái A Tăng Kỳ là bất định. Thành như vậy nó bất tận. Thành cái này phải cái đó là cái nói về cái hóa áo thân. Therefore, because the 400,000 million are fixed numbers, but Asamkhya is not fixed. Therefore, it should be referring to the reward body. That's the only difference. Okay? And you don't have to agree with me. I'm just saying this is my interpretation. I happen to disagree with his explanation. Okay? I'm not asking you to believe me. I'm just telling you my thinking. Okay? Cái này tôi khác, nói rõ ràng chứ vì là tôi khác cái dạng cái ngày Tiến Hóa giảng từ đó. Tôi không phải nói là tôi thật lòng tin tôi chỉ nói rõ ràng là tôi khác Tiến Hóa từ đó. Tôi nghĩ cái đó phải báo thường không phải quan trọng. Alright, any questions, comments? Yes. So how is this difference important? Is it going to make a lot of differences? Do you understand? Tại sao tôi phải nêu rõ ra làm gì? Just like I feel professionally, I do look up to Master Srinivas as my truth. Okay? He's my teacher. I trust his teaching 100%. Tôi nói cho rõ ràng như vậy tại vì tôi qua ngài Tiến Hóa là thầy của tôi. Thầy tôi không bao giờ dạy tôi sự thầy tôi dạy tôi sự thật. Những gì thầy tôi dạy tôi qua cái sự thật hết. Okay? I can tell you my personal blind faith. Whatever he tells me, I believe to be the truth. That's my personal attitude. Cái thái độ tôi như vậy. Bất cứ ngài Tiến Hóa mà giảng, mà tôi nghe được và đúng ngay như ngài Tiến Hóa giảng ra, biên lại từ ngài Tiến Hóa giảng ra,
qua cái năng lực sưu tập của tôi. I just happened this particular instance here, okay, based on my research, I find that the English explanation to me is not accurate. Okay, so because I disagree with that so-called teaching from Master Shen Hua, I want to be clear with you about it, that I differ from you. That's all. I'm not saying who's right, who's wrong. I'm just saying I'm different from it. That's all. So you decide whatever it's worth it, and you believe for yourself whether it's reward body or transformation body, it's up to you. I just happen to differ. Yes. What's the actual difference? It's really not the difference. It's just that the understanding of the sutra itself. Okay. Because professionally speaking, if I find it to be inaccurate, I have to say I think it's inaccurate. But I do not have the wisdom or the certainty of mind to say that is wrong. So that's why I point it out. That's all. That's all I can do. So I see your perspective. So what's the big deal about it? To me, it's a big deal because I try to convey you what I perceive to be the truth, as far as I know. So if I find my source to be inconsistent with my understanding, I need to point it out. Right. Document it. That's all I do. Okay? That's totally understandable. But what to me is I don't really know what the reward Yeah, is. what's the big deal, right? It's just words. Không này đúng không? Giờ thầy làm gì giống như chuyện đại sự. Đối với tôi cái đại sự tại vì tôi giải pháp tôi cố ý hết sức dụng ý tôi là cho quý vị biết khá nhiều tôi tin là sự thật. Tôi nói quý vị nghe. Mà tại vì tôi tin những lời này tôi nói dạng sự thật. Tại ra cái gì tôi thấy là tôi không đồng ý tôi phải nói với rõ ràng tôi chỉ ở trên thôi. Còn quý vị quyết định tin là tin hóa là tin tôi đó là quyết định quý vị, nó không phải chuyện của tôi. Okay? Chuyện tôi làm sao này? Yes. So in the sutra, the transformation body does have an end. Yeah. By definition, transformation body has an end. But the reward body does not have an end. Yes, Lord. So that's implying 400,000 way concept. That implies that there is no end. Yeah, because asankya means limitless. Okay, I'm using the intellectual definition. Asankya is limitless, therefore it has no end. Therefore, it cannot be a transformation body. If you believe that asankya means limitless. Okay, that's why I disagree with the English text. So and that's the only disagreement I have so far with the entire text. Okay? Questions? It's no big deal. It's just endless. Between one endless and another endless, it's no big deal. Or between a reward body, a transformation body, that's for Buddhists. We're so far away from it. Doesn't matter. But it's important for you to understand that you need to make sure that your reference are correct. That's all I'm trying to say. Thiệt ra báo thân hay là hóa thân thì đối với mình nó không quan trọng lắm, tại mình được gọi là Phật mà. Về cái quan trọng tôi nói là tại mình phải rõ ràng về cái gốc của cái pháp này, cái gốc mình có thể tin được. That's my message to you. Okay? Next, 208. I have that. During the Dharma image age, there was a Brahmin woman who had much blessings from former lives and who was respected by everyone. In walking, standing, sitting, and lying down, she was surrounded and protected by gods. The mother, however, had deviant belief and often slighted the triple jewel. Trong thời kỳ tượng Pháp, có nữ Bà La Môn, phước phụ thâm hậu, quần chúng thông chúng, đi đứng nằm ngồi đều được chư thiên hộ vệ, nhưng ngài lại phí tà, thường kinh tàn bạo.
211, số 211. The Buddha Dharma has 3 eras. Phật Pháp có 3 cái thời kỳ, Phật Pháp tạm thời. The first one is proper Dharma, second one is Dharma semblance, third one is Dharma ending ages. Chánh Pháp, Tượng Pháp, and Mạt Pháp. Okay. Now, the duration might be slightly different. In some cases, they say the first 2 are basically 500, or sometimes it's mentioned as 1,000 years. Thì cái thời chánh pháp, thời tượng pháp có thể nhiều chỗ ta nói là có thể 500 năm, hoặc có thể 1.000 năm. Okay, it doesn't matter. The concept here behind that is this. Thì nó không có quan trọng chính. Thì cái đó là cái chánh pháp, cái tượng pháp như vậy. Chánh pháp á, là dân chúng có cái tín tâm, họ tu, rất tu. Vì họ tu, họ đắc quả rất là nhiều. Phần lớn người đắc quả, tu người đắc quả. So the principal thing about the concept of proper Dharma is that people believe in cultivation. And when they cultivate, they accomplish the fruition. The overwhelming majority accomplish the fruition. They succeed in cultivation. Okay? That's the nature of the proper Dharma age. Yeah. Họ tu, phần lớn tu, đều một khi tu là phần lớn đều thành tựu, thành đó gọi là chánh pháp. Okay? Second one is Dharma semblance age, tượng pháp. People are not as eager to practice, to cultivate. Họ ít người thích tu hơn. But when they cultivate, they instead of doing chant, như khi họ tu, không phải họ luyện công, họ luyện võ như mình. Just like we do chant. Okay? They are more interested in externals, like they build temples, they sponsor Buddha and Bodhisattva's images, okay, for the sake of seeking blessings, not for seeking wisdom. Thì cái thời tượng pháp là hay lắm, tại vì họ tu về bên ngoài thôi, họ nhằm về những cái phía ngoài, chẳng hạn như họ nhằm về, họ thích xây chùa, họ thích xây tường, họ thích mua tường, họ thích xây tháp, thì cái họ tu phước chứ không phải là họ tu về nữa. Okay, so that's the nature of the Dharma semblance stage. Those are 2 good eras. The third era is pretty bad. Cái thời mạt pháp là thời khó khăn lắm, because people don't cultivate. The nature of the Dharma ending age is what? People love to fight. They love to engage in fight. Thời mạt pháp rất đặc biệt. Tại sao? Trong thời mạt pháp này chúng sanh thích đấu tranh. Okay? You can see about, for example, a monk claiming that he knows more than the other, or his knowledge is proper and the other is not. Is that called fighting? Okay? Như quý thầy, quý cô, tôi biết nhiều hơn, tôi giỏi hơn, tôi có trí huệ hơn, có nhiều đệ tử hơn, còn đấu tranh cái đó là thời buổi này, thích đấu tranh mọi người. Okay, that lasts for 10,000 years, and after that, Buddha Dharma disappeared. Okay, then suffering is everywhere. It's no more shelter zone, no more place where you can find safety, or you can find shelter, or you can find hope for ending suffering. Because without the Mahayana, there's no way, no other Dharma can end suffering. This is why the importance of the 3 eras. Okay? Cái quan trọng là sau cái trường hợp pháp 10.000 năm thì cái khổ nó cùng chỗ nào thì là khổ, không thể nào thoát khổ, không thể nào giải thoát. Chỉ có đại thừa mới có thể đem cái giải thoát lại cho mình. Không ai. Đó là quan trọng của 3 thời.
So, mặc dù có ba thời này là cái thời tốt, chánh pháp, tường pháp cũng còn tốt, mà pháp là bắt đầu về giới sở, nhưng điều ít nhất trong cái thời đó mình cũng còn Phật pháp. Sau khi mà pháp mình có ngừng pháp là cái thế giới này sẽ vượt trở về. So when the Dharma ending age ends, this is when the world crumbles and goes into the irreversible cycle of destruction. Và khi mà không còn Phật pháp trên thế gian nữa, thì cái thế giới mình sống thế nó bắt đầu nó tàn, bắt đầu mà không cách nào cứu vãn được. Alright, any questions? Okay. So according to this, we have another 9,000 years before it really gets real bad. Nhé, mình coi theo cái này, theo cái slide này, mình còn chừng 9.000 năm nữa thì bắt đầu thế giới. It's not like the Nostradamus says the year 2000 when the world ends. Not like that. Okay? We still have a little bit of time left. Okay. 212, slide 112. Brahman, Bà La Môn, is an externalist sect in India. Cái này là một cái nhóm ngoại đạo bên Ấn Độ. They cultivate purity to cái tình thành. They eat no meat, abstain from sexual activity. Họ không ăn thịt. Họ không có đi theo cái dục vọng. Okay? And typically, the young believers, they would spend some time, like when they reach their 20s or 19 or 20, then they would spend 2 years cultivating isolation. That's their tradition. Thì những bà La Môn trẻ khoảng chừng 19 tuổi hoặc là trên 20 tuổi thì người ta bắt đầu có cái truyền thống họ là họ đi vào cái nơi hẻo lánh, họ tu khoảng 12 năm. Okay. Truyền thống họ. And their aspiration is to be born into the heavens, become a God. Okay, the Brahman heaven. Thì họ ao ước được sinh vào cái cõi cái phạm thiên. Okay? The Brahmins are called pure descendants. Yeah. Họ được gọi là tịnh duệ, tịnh là thanh tịnh, duệ là cái dòng duệ. Okay? They are superior people. Họ là những người rất là đáng phục. Unfortunately, they believe in a methodology of practice that is not ultimate. Nên cái phương pháp họ tu là không được cứu cánh. Thành ra mặc dù họ tiến bộ rất là lớn, they can reach the 8th level samadhi, họ có thể đạt được cái bát định kinh hồn. Okay? But they never unfold true wisdom. They never understand the truth. Mặc dù họ cái trình độ họ định lực họ rất là cao, họ hiểu rất nhiều, okay? Rất là thông, rất là có trí tuệ, nhưng để không hiểu được cái trí tuệ lớn, cái đại trí tuệ của Phật, của Bồ Tát. So in China, their counterparts are Taoists. Bên Á Đông là những người theo đạo giáo, họ tu là tương đương của Bà La Môn Ấn Độ. Any questions? So are they really have different gene pool or born at a different level? If they are not human, or are they human? Một cái dòng, they're one of the 4 castes in India. Right, but in Buddhism, you mentioned, I don't know, is it? They are a different level, different castes. Okay. Yeah. India back then has 4 castes: the royal caste and the Brahmin caste, and then there is a merchant caste, and then the undesirable
question was, are they like immortal, the same kind of No. glass? They die. Actually, what happened? I tell you what really happened. You go, cái hỏi là mùa họ là những gì họ đặc biệt, họ cái dòng họ đặc biệt khác được. Hỏi như mình nói là, like you gotta tell you the truth about the Brahmins, the actual lifestyle of the Brahmins. They're born as a Brahmin. Okay, you have to be, your parents have to be Brahmins. Okay, the cha này mình phải là bà luôn. Alright, so far so good. You were born into that. It's a birthright. Okay? Yeah. The Indian culture, you can't go from one sect to the other. You're in that and you can't get out of it. Yeah. It's Any of the Indian sects. yeah. And so you have to be born to that. And so you grow up in this kind of upbringing where it's special. You are like the special. Mình sống trong cái dòng dõi đó, mình rất đặc biệt, đối xử rất đặc biệt. So what happens is when they grow older and they go into, let's say, cultivating isolated places, họ bắt đầu tới cái tuổi mà họ bắt đầu tu hành đó để mà học pháp, luyện võ, luyện định lực để mà họ đạt, để mà họ nối dòng dõi, nối cha mẹ. So they need to cultivate samadhi power to succeed their parents, their father. In the priesthood, để nối cái dòng thầy đó. Okay, so they go to isolated places and they abstain from meat, abstain from sexual activity, okay, and they cultivate for a couple of years. Rồi họ trốn, họ không ăn thịt, họ không có đừng cái phái nữ thì họ tu cái hành trình nhưng mà trong cái nơi hẻo lắm khoảng chừng 2 năm trở lên, and they come back and they get married and they start over. And that's the extent of the cultivation. Okay, so it's like a temporary break from all the worldly pursuits. They go cultivate, they come back, enjoy the worldly ransom. Okay. So they have wives because they need to produce offspring, descendants, to succeed them, to continue that line of priesthood. Okay? So that's why they don't understand. They cannot put an end to their attachments. Okay. Any questions? We're flying along today. Nothing controversial. Number 213. We'll have to be back. Yes. But the Chinese Taoists, they do not get married, or do they get married too? Not the true Taoists, they don't get married. Ask Jack. Is Jack planning on getting married? Ask him. Because he called himself Taoist monk. You notice that Jack Chang's email address says, Taoist monk. I would always make me have a smirk on my face. So he say, no way, no marriage for me. I rest my case. Sorry, dear. You're interested in this Taoist guy? Forget it. So the Taoists also believe in purity because they also the Taoists, you go to the Taoist temple, they're also herbivores. Cái tuổi đạo giáo nó cũng không ăn thịt. You go to Taoist temple, they don't eat meat, they don't eat garlic, they don't eat onion either. You know that? Cái tuổi nhân đạo giáo, you go, not down here is not that many. When you go to San Francisco, Chinatown, you go to Chinatown, San Francisco, there may be at least one vegetarian restaurant. I went up there last year. Okay, I'm wondering happened to be a Tuesday, and that Tuesday, that vegetarian restaurant was closed. I was so pissed. That would be too, you go all the way up there, you can't even find one. Is it based on Lao Tzu? Yeah. They are disciples of Lao Tzu. Yeah. So few say they are now 2 or 3 restaurants.
Now there are 2 or 3 restaurants. Oh, Phil, send me the address. There's one coming down from there, and I don't know where it was when we moved out here. It's just like the one in Cerritos. Yeah. Exact same one. We ate there. Oh, really? Okay. Oh, that's good. That's good. Down here? On the way from, yeah, you know, we went, we're Flavia, and we went for, in Cerritos over there. Yeah. Well, there's one of Let's those spread a rumor that we outside of San Francisco. Sample restaurant. Come on, what people think of us. We're true cultivators. No, it's a real. But what happened is that it pissed me off because I was told that in San Francisco, Chinatown, there are a couple of Taoist temples, their restaurant, excellent. They have no organic garden. So for us, Buddhist monks who cannot find Western restaurant, we have to go to a Taoist temple to eat them. Okay? So that's why, so these guys, they don't eat organic garden. Herbivores, just like us. And they also abstain from sex as well. And that's why the Kung Fu is incredible. They're incredible Kung Fu. Những cái người này bên tôi là bên là Phật giáo mà mỗi lần đi ăn trưa thì tại vì ăn trưa là không được ăn hàng đồ, mà cũng không được ăn là chỉ ăn cỏ thôi chứ không được ăn thịt, ăn cá khổ lắm, tại đi đâu cũng khổ vậy sợ, mà mình đi ra khỏi chùa một cái không có đồ ăn, không có đồ ăn là nổi mèo rầu như tưởng mình sống chùa sống cửa một cái cửa chùa một cái đi ra rồi chưa chắc kiếm được ăn, thành ra trên San Francisco trên kia nó nói cho nên nó có một cái tiệm ăn đồ ăn chay thôi, mà tới ngày tới thành phố tàu San Francisco ngày thứ 3 ngày đó ngày họ đóng cửa là ngày đó mèo chứ không khổ dễ sợ. Mà trên đó là có mấy cái chùa để đạo giáo và có hai cái chùa đạo giáo, tới đó thì ăn được đồ ăn chay mà ngon. So was recommended by a monk, disciple of Venerable Shen. I said, you can't find a person in San Francisco, Chinatown. Go to the Taoist temple. Food's excellent. Okay. So anyway, how do we get to Taoist temple? Okay. So anyway, so the Taoists, the Kung Fu is very high because they have better diets and they also have the Dharma practice is pretty remarkable. Phương pháp của tôi khá phương pháp đạo giáo hay kiểu. Okay. Now, yes. So in India, is there a large population of Brahmins? Nowadays, I don't know. Not anymore. So there must be some inbreeding there. Some what? Inbreeding? Oh yeah, absolutely. It's a privileged case. Yeah, it's very privileged. Yeah. They have a gene, specific genes. So they have some tests. The guy who's doing the nightline, he has the DNA test and so on. DNA, and they found there's a lineage that has Brahman has some specific DNA. Oh, that's what they say. Wow, they're super race. That's why I asked you: are they kind of considered as not as in the human realm, or is that something different? That's pushing it. I think they're going too far. It's a sales pitch. Okay. The way they do it is wrong. They're excel because of their superior Dharma practice. You practice to a certain level, you know that you watch your diet, and then you watch sex. All the cultivators, when they reach a certain level of Kung Fu, that's what they begin to understand. Jimmy said, yeah. How are they different from the Hindus? Brahmin and Hindu? That's another sect. It's just the Chinese equivalent. It's the same Dharma, similar kind of Dharma, but of Chinese. Whereas the Brahmin is Indian. But the Hindus are also Indian. They also, watch they're Indian. They're also herbivores and also abstain from sex. They're not Brahmins then? No. No, they're not. Not all.
It's just like martial arts, they have different branches, but the main branch is still Shaolin. That's the thing. It's really the main. They have a huge caste system there, Master. They don't go for money. Yeah. Depends if you go along. Privilege is not that bad. So depends on which side of the fence you're on. Thành ra đại khái là bên bà la môn đặc biệt đó. Tại vì ông này nói là bên từ PCA nó nói là từ tối họ nghiên cứu cái giống what's gene in Vietnamese. Hả? Gen nữa. That's French, huh? French. Gen. Họ nghiên cứu cái gen. Thì tôi thấy là cái dòng ba la môn cái gen rất là đặc biệt. Có cái dòng giỏi nó có cái dòng nó có được cái loại gen như vậy không? I said no. It's not the Brahmin dogma. It's the commercializing. Okay. Họ đang dụ thị mình. Chứ Việt Nam họ lười thôi. It's not the genes. It's the Dharma practice that makes you special. Okay? Thì không phải cái gen đâu, cái pháp mình tu nó là đặc biệt. Okay? Gen tốt mà cái pháp tu trật là cũng không đi tới đâu. Alright? So far so good? Alright. But the Chinese, the Taoists are very special. For someone to call himself to be Taoist monk, why? That's very high aspiration. To me, it's remarkable. That's ideals. That's high ideals in my book. Okay. Much blessings. Phước cũ thâm hậu. This lady here, this Brahmin lady here, is replete with 3 kinds of blessings. This is why what makes her so special. Cái người nữ ba la môn đặc biệt thì đó tại có cái phước cũ, có những cái loại phước như vậy, đầy đủ phước hết. Replete meaning she has all 3 kinds of blessings. Okay? Cái thâm hậu có nghĩa gì? Thâm hậu có nghĩa là họ có đầy đủ hết 3 cái loại phước này. Có là phước giữ giới, là phước bố thí, và là phước tu định. So she's replete with the blessings from holding precepts, from giving, and from cultivating samadhi. This is what makes her so special. Cái người này, nữ bà la môn đặc biệt vậy đó, là cái đó có đủ 3 cái loại phước, tu phải tận 3 cái loại phước. When you cultivate, you need 3 kinds of blessings. You cannot be deficient in these kinds of blessings. If you are deficient, then you need to spend time. So you have 3 types of blessings. So you think this is a casual slide? Quý vị nghĩ là cái này là cái chuyện hơi hợt nha. You guys can tu hành. And this is Mahayana Dharma pose. You cultivate Mahayana, you need 3 kinds of blessings. Okay? Tu đại cho tận 3 một phút. I asked you some time ago, so 3 types of blessing, but their value, or the value is different. They're critical. It's just like a tripod. You don't have all 3 legs, it's not gonna stand. And Texas, tripods, I only have 1. You see, that's what cultivation body is very precise. Bên đại thừa, pháp đại thừa nó rõ ràng để sợ. He said, we try to tell you the truth right now. You say, you guys, Sunday afternoon, I'm here, you should be glad I'm here listening to you're babbling away. No, we tell you, yeah, I'm honored you're here today, this afternoon. Okay, I'm honored, I'm very grateful.
where you want to cultivate, you need all these three things. Okay? It's not me who decides. This is what the Buddha explains. It's how they explain. I'm only laying to you. This is not my invention. Yeah. This is what leads to wisdom. This leads to wisdom. It leads to success. Yeah. Yeah. It leads to opening one's wisdom. All these three. Yeah. Okay? Yes, question back there. How can I tell if your education is one of the three? How can you tell? You can't. But you can guess. Can't you? Hả? Hỏi làm sao biết được? Làm sao biết là mình thiếu gì, và phước gì? Mình làm sao mình biết được? Thì mình đoán được chứ. Okay? Can't you guess? Okay. Yes. Very easy. Text, have you received precepts? No. Okay. So, what's your guess for the first time? What do you mean, yes? No guess, no guess needed. Okay. Câu hỏi hôm nay họ nhớ chưa? Chưa. Okay. You nhớ phước là what? No, it's not zero. Are you kidding me? Now it's fooling you like. Huh? As long as even though you don't, if you follow the precept, you should have some. You have some. Not all of it, you have some. Some, yeah. Right. See? That's what I thought. I'm a serious. No, That's what I God, how petty some of them are. Don't take me seriously. So what? So what? You have precept. Big deal. Master, Yeah. when you have taken the precepts and you break them, That's when you have problem. and what do you Is do it about minus? besides trying, it's not like you do it all the time. And, I'm not going to give my 20 to what do you do? This, my dear, this makes a question. Okay, that I can't hold it much longer. How often do you break precepts? I knew you would. I don't know. But I do write it down. I don't sit down and write it down in the book. Okay. Well, I remember one time in San Jose. Let me rephrase it. Please. How often does this person break her precepts? Oh, her. My. These are her. I don't know. But when I do, I want to know what I can do about it. Is that his precepts? No, it's mine. What do you do when you break precepts? The ways to do it. The ways to That's remedy what it. I want to know. If I swear or Yeah, take a the little drink of alcohol. ways to remedy, like you recite the Buddha's name, that helps. Okay. To repent, that's not a form of dharma, that helps. Or the Mahayana may have so many dharmas to help remedy a situation. For example, medicine Master Buddha, when you recite his name, that remedies it. Okay. It's designed specifically for you. When you recite medicine Master Buddha's name, it helps you restore your precept substance. But you told us in San Jose that we were gonna break. Huh? You told us in San Jose that we were gonna break. Yeah, I break them all the time. And then I tell all the San Jose people to their amazing. I break precepts left and right every day. Don't you remember that? I mean, one of the things that's the hardest is to say that. When you take precepts, you break precepts. Really. That's the Dharma. You don't say that.
Was it? Yeah. I like this song. Nghe hiểu không? Đại khái là họ nói nhiều lắm, mấy bà này bà lắm thích bà hỏi là rồi mình thọ giới mình phá giới thì gì xảy ra đó, rồi mới hỏi này khi mà hỏi phá giới thì mình nói cho nó điều ra cái nó tương tự phá giới hay phá giới là không anyway, đại khái là cái hồi nãy tôi hỏi là nếu như những người không thọ giới là có cái giới giữ phước không, có giữ phước giới thì cái trả lời có, đâu có cần thọ giới được cái giữ phước giữ giới phước đâu. Ok, cái câu tiên tri của buổi trước bạn của đại khái cái giới là cái mà cái điều ngăn cấm mình làm vậy, và nếu mình không làm vậy thì mình được cái giữ giới. Okay, so basically precepts are a dharma to prevent you from committing evil, from doing bad things. So if you stop from committing, you don't commit evil, you stop from doing bad things, then you're generating precepts, blessings. Okay? So you do have blessings, but you don't have the full range. Because when you receive precepts, that's when your blessings basically double. Yeah, is it possible? Of course. This is why the Buddha invented the precept dharma in Mahayana, because for that reason. Okay? Because when you receive precept and you hold precept, your blessings are much greater than without receiving precept. Yeah, I don't want to hear this. Never mind. So thành ra cái lúc mà Phật kiết giới tạo cái pháp giới, cái giới pháp thì khi mình thọ giới, mình giữ giới được thì cái phước mình gấp nhiều hơn mình không thọ được, hơn nhiều. Bởi vì Phật cũng cái đạo không có tạo cái giới cái giới là there's a reason behind it. Những pháp Phật chế là có lý do. Okay. Any questions? Any questions or comments? Okay. I was making a comment last weekend to Danny there that to me, holding precept blessing, I take it as the number one blessing, the most desirable form. Đối với tôi, cái giữ giới phước là một quan trọng. Okay, because this Dharma any age, people do not cultivate precept. Và cái thời đại Pháp không ai tu cái giới, giữ giới. Vì vậy cái phước mà phước giữ giới mình rất rất nhiều. So the majority of us are very deficient in the holy precepts blessing. Okay? There applies left for people like myself. Nhất là người xuất gia. Okay? Okay? So I'm going to offend a bunch of leftful people now. Okay? Tôi bắt đầu xúc phạm một số người xuất gia. For example, the leftful people have more precepts than normal people like this. Okay, like people have fewer precepts. You only have 5, maybe 8. Okay, for us we have hundreds. So therefore, it's easier for us to violate precepts. Okay, and it becomes a fact of life for us. Okay, đến Ấn Độ mình là cái người tại gia thì giới ít hơn nhiều, còn 5 giới hoặc là 10 giới hoặc 8 giới thôi. Người xuất gia là 100 giới trở 200-300 giới. Okay. Thành ra đối với người xuất gia cái gì để phạm giới.
Okay. Cái khổ là cái vì mình phạm giới quá, người xuất gia qua phạm giới chuyện thông thường. And therefore, for leftful people, breaking precepts becomes ordinary, the commonplace. Okay. So that's why the Hinayana people, vì vậy những người nguyên thủy, các quan đại thừa, so the Hinayana look at Mahayana as a bunch of deviant practitioners because we are so much more lax on precepts. Vì vậy bên nguyên thủy, bên tiểu thừa, họ có thể khi thừa bên đại thừa, nói bên đại thừa là tu giới của quả thôi. Cái giới là cái căn bản của tu. Tu của quả là không thể nào tu thành công, mình thể nào căn bản mình đúng được. Therefore, they're right. They say if you practice the precept dharma improperly, you are not having a proper foundation for success. So they're right in that sense. Okay? So I take hold of precept any day. Okay? Over the others. Okay. Như hàng bây giờ những người xuất gia chúng tôi là bây giờ là lúc mà tu là thời xưa là người ta học 5 năm đầu sẽ đi học giới, 6 năm rồi mới cho phép đi học kinh điển hoặc là cho tu thiền. 5 năm đầu không có được thiền, không có được học kinh mà phải học giới. So originally in the ancient days, leftful people, the first 5 years of their leftful existence are spent on studying precepts first. They are not allowed to practice chant, and they're not allowed to study sutra. You must specialize in learning about precepts the first 5 years. Now it's not done anymore. Bây giờ không ai tu. Ngay như tiểu thừa họ không tu như vậy. Okay. So that's why nowadays the holy precept lesson is very scanty in most cultures. That's why we have to quý very difficult. It's no longer practice. Okay, so it's important for me to bring it up, even though I'm a hopeless case myself. Okay, but it has to be stated that is critical to our population success. Okay, now the other kind of success is from giving. The phần thứ nhì phước thứ nhì là cái phước của bố thí. Okay, we practice giving. Okay, by giving, any kinds of giving, you create blessings. It doesn't say you have to give to super fuel or give to God and give it. Any form of giving generates blessings. Alright? So far so good? Okay. Cái phước bố thí là mình cho bố thí từ rồi mình có cái phước. Không phải là mình phải bố thí cho đạo, bố thí cho đạo, Thiên Chúa, mình có phước đâu. Khi mình phát cái tâm cho là mình có phước tạo phước. Okay? So it's good to give. Very important to you. Okay? It doesn't have to be money, it doesn't have to be whatever your mind can give, whatever you can bring yourself to give, you generate blessings for yourself. Tại khi mà mình phát cái tâm mình bố thí được là mình tạo phước rất quan trọng. Okay? Don't neglect that. The third one is cultivating samadhi, blessing. Phần thứ ba là cái tu định. Okay? To improve. Any question? Yeah. Spiritual blessings, worldly blessings. They're all worth influence and precedent. Right? So if you, it depends on the end, your end. It's a very good question. Câu hỏi cái này những cái loại phước này là phước của thế gian hay là phước sự thế. Người ta nói hai loại. Tùy cái mục tiêu mình tu phước để làm. If you cultivate blessings for the sake of getting rewards, worldly rewards, then you are creating worldly blessings.
you create blessings, you cultivate blessings for the sake of transcendental liberation, or opening the transcendental, then để hưởng phước. Thì cái phước đó là phước của thế gian. Cái mình biết rõ ràng là càng như mình bố thí nó cho con người trong giàu có nhiều đó giàu có pháp người ta tâm. Do not take it wrong. The world of people they think making a fortune by ripping people off is getting rich. Is that kind of scheme get rich? No. Getting rich, you become rich from giving, not from stealing. When you steal, you get poor. You become poor. Okay? Thành quả thế gian có quan điểm lầm lỗi, ta nghĩ là biết pháp là giàu cần pháp đó muốn giàu là phải bố thí. Về tại sao nhiều người giàu ta toàn dân pháp cần? So how come the filthy rich are such an evil stealing? Like the bankers, there goes all my financial support. Nhà như cái tuổi nhà băng, cái tuổi nhà băng cao cấp nó còn bị thiệt hại, nó tiền. So that the banking industry, they were to boom the bus cycle because the top of the banking industry, the rivers are. They give up their whole pocket, and then you get their stock options and their cash remuneration. And when they remuneration, then the company goes belly up. Okay, that's stealing. It's known in the financial industry. You go through cycles. Okay, đến tuổi cái xứ này cái tuổi nhận ngân hàng là họ cứ khoảng chừng 10 năm họ phá một là mấy người chủ nhà ngân hàng đồng tiền xong rồi ta lấy tiền xong rồi ngân hàng sụp ta bỏ đi 10-15 năm làm. Okay, no protection in this country. This is our history. Okay? Yeah, question. Would you give an example of transcendental giving? Transcendental blessings? Yeah, transcendental blessing. Transcendental blessings is when you cultivate blessings for the sake of becoming a Buddha. Or becoming an Arhat. That's transcendental blessings. Cái ví dụ của phước mà xuất thế là gì? Nhưng mình tu phước, mình tạo phước để hy vọng dùng cái phước đó mà đắc quả A-la-hán hoặc đắc quả Bồ Tát hoặc đắc quả Phật đạo. Thì đó là những phước mình muốn dùng những cái phước đó để tu hành. Đó là những cái phước xuất thế. So far so good? So yeah. That brings up the question to my mind: if you do something and you dedicate the merit to someone else, is it gone? Is it gone? Yeah. Yeah. Sayonara. Fun. Yeah. So if you want to great blessings. So what do you want? You give it away. You want to have some. You don't have. No, I'm I'm not saying that. I'm just asking about it. And so if you want to try to have blessings to become a bodhisattva, you have to dedicate those blessings towards becoming a bodhisattva. Yeah. And whatever you do. It's not. You don't have to be that specific. For example, the Bodhisattva Dharma is about giving. So you practice the Bodhisattva giving, the Bodhisattva Dharma of giving, then you're creating transcendental blessings. You don't have to say, let me see, I give a buck today that you use it towards 50 cents to transcendental, 25 for my mother, and so on. Maybe a little for my girlfriend, she's good to me today. That kind of thing. No, it doesn't work like that. Okay. Also, giving blessing, giving away by transferring is also that building up and the giving blessing. Let's not tell text yet.
Yes, I get to that. Yeah, Okay. absolutely. You're creating blessing. I want to see his reaction if that to say, from now on, I won't give to my girlfriend anymore because I know she's going to leave me. I'll do this. Nên nói, thì ông hỏi là nếu mình cho phước là mất phước hả? Đương nhiên là mất phước. Cứ trả lời đi. Okay, yeah, another question here. I'm not looking for an out. Okay. However, Yes. the degree of difficulty in holding precepts, is that totally dependent upon the person, or are there cumulative circumstances around the world that we live in that add to the difficulty of our... So you too, right? Actually, yes. Okay, thank you. You know, I got about halfway through it, I realized, I know the answer to that one already. Okay. Yes. Yes. Yeah. Thank you. Okay, now my answer, my real answer to the question. So about giving blessings. Okay. When you give away your blessings, khi mà tạo phước mà cho phước đó, bố thí phước đó, okay, là phước mình hết. Okay? So your blessings is gone, right? Come on, let's face it. I don't really want you with me. So if you have a $1 bill, you give it to a beggar, you will have $1 less. Correct? Yeah. Because the beggar is not giving it back to you. Right? Tại khi mình cho đồng thì người ăn xin thì đương nhiên mình phải mất đồng. Okay? But you generate blessings for yourself. So far so good. Như điều mình có phước bố thí, cho đồng, tặng phước. Okay? Now because text is new with us and there are some new and young faces, global faces, then we need to break in gently. Có nhiều người mới tới nên thì phải giảm cái tư đừng có sầu quá ha. What happens is when you give, okay, there's a multiplier involved. Okay. Thì khi mình cho, mình có cái con số nhân, mình cho gần. In the Buddhist Sutra, in this particular sutra, trong kinh giảng, kinh địa tạng này, phần sau thì giảng tới, okay. When you give one, you get 10,000 times in return. Khi mình cho một, mình được 10,000 trở lại với mình. That's what I want to know. Kinh nói rõ ràng, cho một được 10,000. Kinh sẽ giảng phần sau. So phải đón nghe. Yes, question. Kiếp này hay kiếp sau? Very good question. She said, yeah, well, Texas are too late for me, so I don't care. Yeah, but the younger ones, they want to know, how soon before I get my rewards? It's next life. It's not this life. It's not. It's not be a life. Well, it's not. The way I was explained and I heard it tape was that Master Chuan says that you get 10,000 to 1, but it's because of the interest that you're giving the money away, and you get it at that time. But if you think about trying to get $1 to get 10,000, you get 0. Yes. Because you are throwing out a brick to try to collect it. It's not 0 either. It's at least 1. It's at least 1. But you never lose it. Whatever you give away, you don't ever lose it. But it has to You see that? You give away 1, you have at least a lesson of 1, not 0. But you try to throw it and get something more back. That's not the way to do it. It only delays you getting it back. It doesn't negate it. That's important. He said it as a teaching point. He said, don't be so greedy, stupid. Therefore, I give you something stupid for you to think about. Okay? But actually, when you give $1 away, you get at least 1 back. But the problem is that when you have a greedy mind and you give away, it might take like 10 helpers before you get $1 back. You don't lose it ever. Every time you give, you never lose it.
Okay, it's very important for you to understand that. Okay, you never lose when you give. It's just that getting it back might take longer depending on circumstances. Agree on that? That's what Mahayana is about. Very clear about it. You never lose when you do something good. Never ever. Okay? The good stays with you. That's unchanging. Okay? Now the question is about, she still wants to know, can I get it back this lifetime? Because I can give away, what's a million divided by 10,000? $100, I become a millionaire. This lifetime. Right? Hả? Cái cô này cô hủy chắc là mình cho 100 rồi, một kiếp này mình thành triệu phú rồi. It's not true. That's the problem. Okay? Cái khổ là mình không có gì chắc chắn trong cuộc đời này. No one can promise you anything. It really would. Phật không thể hứa được cái gì chắc chắn gì. Nhưng điều, it's very possible when you get it back this lifetime. Okay? Mình có thể được hưởng kiếp này, depending on some conditions. Okay? Two. Okay? I don't have a good example for you. Okay? But about this lifetime. But I can tell you that the Buddhism has plenty of examples of people giving in a prior lifetime to get back many fold. Okay? Limitless number of blessings. As you read more on Master Stream of books in English, you find out more about the story. Tại vì có nhiều cái trong Phật giáo như Đức Ngài Tiểu nói sách này nói giải, có nhiều cái ví dụ người ta cho một nắm cơm thôi, đời kiếp giàu khó không thể được. Okay. So you have to think in the long term, my dear. Don't think this lifetime yet. This lifetime, well, we make do, we meet with the Mahayana Dharma, he looks just fine. Tu được. Cái kiếp này gặp pháp được tu, không sao, đừng có lo nữa. But, you know, mình kiếp sau, mình sợ, mình lo kiếp sau, mình đủ phước, mình sống, mình tu. Okay? So, think long term. Để em sẽ coi, thật là trước kia là vẫn còn thắc mắc làm sao làm giàu bây giờ. So, không có gì chắc chắn. Vì chắc chắn là mình sẽ hưởng phước. Đến lúc nào mình không chắc, mình không biết được. Tùy cái nhiều nhân duyên khác nhau. Okay? Yeah. Xin hỏi một cái giấy phổ. Có thể người chồng không cho tiền con, con lấy tiền để làm thuốc về thuốc cách đơn này. And now it gets more personal. Translate. She says, not to name any names, but suppose my husband doesn't give money, but I take his money and give it away. Who gets the blessings? That's a hard one. What's going to happen is that she's going to get the reward in the future, and there her spouse is going to take the money and spend it. If he knows about it. If he knows about it. God, I mean, they get hard in these questions. I don't know how to answer that. What do you think? Please, both, maybe. Translate for her. Ông nói là khi mà có tên gì? Tên Ngọc. Ngọc mà lấy gì mà cho là hưởng cái phước được tạo phước nhiều phước, ok? Thì cái phước đó nó là hưởng. Để trong tương lai ông chồng sẽ lấy những cái phước đó ông lấy hết, lại có tiền của ông. Nhưng điều ta cái đó là khác để cho thì cái là lộc của mình, phước của mình.
Nhưng nếu lấy tiền của ông chồng mà ông không biết, mà lấy cho thì là chưa chắc, không biết ai sẽ hưởng nữa. Yeah. The question is, if you're receiving blessings, for instance, you get blessings from cultivation, right? Yes. You just put that in your little bank and leave it alone and don't worry about it, right? Right. But is that for right now, or is that for? It's there until you use it. Khi mà mình tạo phước á, là giống bỏ tiền cho những công nghiệp bằng nó ở đó hoài, đến khi mình lấy ra xài, you don't ever lose. Actually, it accrues interest as well. Một năm được tiền lời. For use now in this time? Huh? For use now in this time? Why do you need to know? You got it. Yes, if you like it. She's Catholic, but they use liquor promises. You can give me, sign away your life, sign away the car, sign away the mortgage, give me the house. You will be saved. Hallelujah. No such guarantee. It's never fixed. Okay. It's never fixed. You may get it back this lifetime. You may not. You may have to wait. It depends. There's so many variables. Yeah. Is that, you say it depends because, is that because the causes and conditions are always changing then? Like our mind is always changing, it's moving in intent, goes from good to bad, to good and bad all the time, it's like fluctuating constantly. Because there's so many variables. Just like when you do farming. Cái này khó nói với bạn về. Giống như mình trồng cây. All you can do is plant seeds. You can't say, let me plant this seed, and then this seed will then become a tree, this lifetime, in 2 weeks, in 3 months. Not all seeds will mature. Not all seeds are good. Okay? So, cái quan trọng là tại vì giống như mình làm ông nông phu vậy, nó trồng những trận tử xuống. Đâu có thể nói là cái trận tử này nè, tôi muốn cái trận tôi mới trồng này nó thành cái cây, thành cái phát quả tôi được. Đâu ai có được cái cam đó mà làm gì. Không đâu phải trận tự nào cũng thành tường, cũng thành cây phát quả, phát hoa, ra hoa, phát quả. Thành ra mình tùy, có nhiều trận tự phải rồi, thời gian sau cũng thành được. Có nhiều trận tự ngày nên thành, 2 tuần sau thành cây đã. Tùy. It varies. There's so many conditions. Okay? The same plot of land, not all seeds will mature. Tại trong cái phước điền đó, mình trồng tất cả chủng tử đó, không phải bất cứ chủng tử nào cũng thành hết. Okay? That's why the important thing is that not to worry so much about reaping your blessings. It's that knowing that as long as you plant the seeds, it's there for you to be used when it's time for you to use. That's the best kind of blessing. I give it much better. Yeah. Okay? Because you got it. You know? Chắc mình tưởng được là mình còn tham lam. Ngược lại cái pháp là cho mình biết rằng mỗi khi mình trồng chuyện tử nó, trong tương lai mình chắc chắn sẽ hưởng lại gấp bội phần. Đúng chưa? Thì mình chỉ lo cái pháp là dạy cho mình chỉ trồng chuyện tử thôi, nhưng mà nó chỉ trồng cái chuyện kệ mình lo. Tại vì biết đâu, không biết đâu lúc nó chín mình đâu cần phải lo là tại cái trồng kiếp này là kiếp trước nó không quan trọng. Lúc nó chín đó, nó chín. Cái phước nó quý nhất là phước mà nó chín lúc mình trồng. Không phải trước khi mình trồng. Okay. So the best kind of blessings is when they mature, the seeds mature when you need it, not before, not after. That's the best kind of blessing. Just the exact amount you need. Okay? So that you don't have to worry about investing the excess money afterwards on the stock market, which will crash next year. Or crash already. Next year. So the beauty of the blessing is that when you
often when you don't have to worry about it, just have enough at the right time, not more, no less, not before, not after. Then it's the best kind of blessing. Okay? Vừa đủ thôi, không sớm không muộn, cái đó thì là phước tốt nhất. Thành cứ tròn thôi, đừng có lo. Nó chín nó sẽ chín. Okay? Yes. So, already had a question is, so which wisdom, you need these three blessings to have the wisdom. So that will be the amount, you need all three types. We need to know, how do we know that you have enough for each type to? You always want to know how do I know what I have enough? Don't read any more into it. It's confusing. Walk. That's all of it. You want the magic formula, how much of one part and two parts here. It's not math, it's not science, it's just there. He wants an equation. Yeah. The typical design engineer. It's not warrior. There's no formula. What happens is that the more seeds you have this wide array of seeds. And then you have a whole range already, and you can know the circumstance. Maybe some will do better in the winter time, some will do better in the summer time. Okay? And that's why you have to start cultivating in the winter time more than summer time. Then the winter seeds are much better than summer seeds. But then you say that's all you want, right? And what comes summertime next year? Get the bottom. So that's the difficult. So you want that all kinds of seeds. Tại cái ông này nói có lý không? Nó là sao biết mình có đủ phước để mình tu, đủ những ngọn phước mình cần thiết để mình tu. Thì nó không cách nào mình biết được hết. Cái quan trọng là mình muốn tu đủ cái loại chủng tử hết, đủ loại phước. Tại khi mà đúng thời đúng lúc cái loại phước đó nó thành tựu cho mình dùng phước của mình xài. Chà như mình trồng về có những cái loại chủng tử nó cần cái khí hậu lạnh thì nó phát triển tốt hơn, hoặc cái loại chủng tử khí hậu nóng nó phát triển tốt hơn. Thành mình cứ trồng đủ loại, lúc nó nóng thì loại chủng tử nóng nó phát triển, lúc mà thời tiết lạnh thì chủng tử thích hợp với thời tiết lạnh phát triển. Nó đủ hết, mà không được tiếp tục tu, đừng có lo. Okay. Question? Yes. Yes. Okay. You said about the right kind of blessings, like just giving what you need. How do you cultivate that kind of blessings? This is the best kind of blessing. Here. The best kind of blessing, because those guys are so blessed. Okay. Khi hỏi là tôi nói cho ông người nghe rõ ràng, nói là thầy nói là cái loại phước tốt nhất là phước này vừa đúng thời, không quá, không thiếu, không sớm, không muộn. Làm sao mà đủ là phước này? Okay. Good question. How do you cultivate? That's it. Cái loại phước đó là loại phước tốt nhất mình có thể có là loại phước đó. Okay. How you cultivate it? You don't. Actually, you do. Okay. Because of so many different varied conditions. That's an excellent question. Câu hỏi này giỏi lắm. Thông minh lắm. Good question for a change. Tại vì cái khó trả lời, tại vì không thể nào biết được, không biết không phải mình phước nó chín rồi sao biết được. Ok, thành ra làm sao tu là phước này bây giờ cái là phước này thường một cách tu nó là mình phát nguyện. The one way to cultivate this type of blessing is to make vows. That's a secret, man. You make vows. Just I cultivate all this blessing because I do not want to use any of it for
worldly pursuits. Và ví dụ mình tu những phước này, mình làm lập nguyện đó là những phước tôi sẽ hưởng này, qua việc bố thí này, việc tu hành này, là không muốn để hưởng theo những cái lạc của thế gian này, mà để tu hành thôi. Okay? And therefore, they will never be used towards worldly pursuits. Vì vậy, những phước nó chính, những cái phước mà những quả nó chính là không chỉ để tu, nhưng mà để mà hưởng lại. Okay, so you don't waste it, thành những phí. So you can make a vow for doing that. That's a spirit God, that's a bodhisattva God. Bởi vì cái đó cái pháp của đại thừa rõ ràng. Tạo cái phước tu, cái phước này để mà tu, chứ không phải để tu phí phạm. Okay, so it will never be wasted. You cannot waste it yourself. In the future, down the road, you happen when those seeds mature, you cannot possibly waste it. If your mind is to waste your blessings, it will not mature. You have no money in the bank. But as soon as you say, I want to have enough so that I can cultivate my own. All of a sudden, you have enough to eat, you have enough to wear, you have enough to yourself, with no money. So nothing is wasted. But the same thing applies if you brag on it too. Yeah. Thành ra ví dụ chẳng hạn như là mình phát nguyện, hồi xưa mình phát nguyện tu, nó là tôi biết ấn tạo phước này, mà tôi muốn phước này để dành cho tôi tu thôi. Một phần nhỏ để dành tu, và phần lớn để mình hưởng thụ. So I clarify, for us small people, we say the majority of our blessing will be for us to enjoy. But a small portion, I make for resolve that this is only for cultivation. Okay? Một cái phần nhỏ tôi đi ra để tôi tu thôi. Thì trong tương lai, cái phần nhỏ của mình đó là khi mà tới những phước là gì dụng tưởng chính rồi, lúc mình cần tu, mình chỉ đủ để mình ăn, để đủ để mặc thôi, đủ để mà ở thôi. Chứ còn mình cái tâm của mình xác mình chỉ nói ngày này thèm đồ ăn quá, hãy chi mà ra mua được con tô phở gà, nhưng mà là không có tiền, không đủ tiền mua tô phở gà. Thì phước là hay vậy. So for this lifetime, you will extract this whole part, saying, "Oh my God, I have this great cheesecake," and suddenly you don't have enough money to eat them. Like nowadays, it's like that's the kind of blessings, special kind of blessings for cultivation. And then can you transfer that? That's then the question is, if you make a vow for that blessing for cultivation, can you transfer it? And when it transfers, is it only for cultivation for other people, or dedicated for cultivation? So for other people? Another good question. My goodness, you guys are impressing me. Wow. All day. Tháng ngày mới nghe được 2 câu hỏi. Câu hỏi là nếu như vậy mình muốn tạo những cái phước như vậy, mình có hô hướng người ta như vậy, thì khi mà hô hướng như người ta không phá phí phạm đâu, ngồi hướng người ta là vi phạm cũng được. Mình ép người ta. So when you transfer those types of seeds to the next person for the express purpose to help them cultivate, they themselves can't waste it either. Because that's like those types of blessings. Isn't it beautiful? They have no way of wasting. And that. Not controlling and not linked, because if they don't, those people that you transfer, they don't want to cultivate. Then it's there until they use to cultivate. When they want to cultivate, that's when they can access those blessings. When they don't want to cultivate, they can't access it. Then you don't make the vow, right? I mean, so if you know that you're going to give to, like, in my case to my son, then I'm not going to make the vow just for cultivation, right? Yeah. Before I transfer. But then you're controlling him again. Absolutely.
We control freaks. This is a control freak dharma. What do you mean? You think Mahayana is above that? Hả? Cái này hỏi bây giờ tôi có nhiều con mà tôi muốn tạo phước cho nó, mà tôi sợ tôi tạo phước cho nó dùng phước nó phí phạm cái phước đó. Bây giờ tôi vào phước nó là tôi cho nó cái phước để nó tu, mà nó tâm nó phát tu một cái nó có phước nó tu, tâm nó không muốn tu bằng cách nào nó có phước đó được, bằng cách nào sử dụng cái phước đó được hết. Ok? Thế đại thừa mình có quyền ép cho ra hết. Đâu phải đại thừa có quyền muốn ép đâu, ép nó yếu rồi. Mình ép là làm tốt đâu có sao. Yes. Question. So is it true that you can inherit also, right, from your parents and things like that? You can inherit blessings from your parents? Yeah, they give it to you. If they give it to you, right? If the parents give transfer. But how do you know if they don't tell you? It's not meant to know. No, naturally it comes from the prior blessing. So for example, let's say that's interesting because, for example, in this country we have inheritance. Ví dụ như là bình hưởng của gia tài, cái đó là đó là cái phước in this world, the inheritance laws, right? The parent passes away, then the next, the offspring, the children get the assets, right? They divvy up among themselves if there is a will, right? That's the law, right? Actually, cả những cái nước này là khi mà cha mẹ chết đi, người chết đi thì của cải đưa chia với con cái, nên con cái giấy tờ thì được chia đều ra. Okay. What really happened in that situation is that actually your parents are actually giving those blessings to you from previously. Now you're just reaping those things. Okay? Does that mean? Chỉ là mình hưởng đó, tại vì trước họ đã cho mình rồi, bây giờ mình hưởng. Okay? I believe in that too. Until I started cultivating, I found out it's not. Because my blessing didn't come from my mother, let me tell you. None of it comes from my mother. If we are of Buddha culture before we came to this, would we have any blessings from our parents or that? No. Yes. I don't understand the question. Well, you're saying the parents give you blessings. If your parents were not of this culture and doing Buddhism, then we wouldn't have any blessings from them. Whatever they give you is your blessing. Doesn't matter whether it's Buddhist or non-Buddhist or this country or another country. It makes no difference. Mahayana has no boundaries. Okay? After giving, generous blessing. Period. It's there. They give it to you, then that's a blessing. So this is a very important question here because it's a good thing because he has he has problems he has to resolve. Okay? Because Luke says, I believe in cultivation, but my kids, they don't believe in cultivation. What do? Right? If your parent has a problem. Right? I value cultivation. I think it's the way to go. The Bodhisattva says, you have to end the suffering. That's the most important thing, the most worthwhile undertaking you can have in this lifetime. Right? Right. So that's cultivation, right? But my kids don't believe in that. What am I going to do with all the money I made so far? I with my blood and sweat. Big problem. Right? Or the Bhikshuni right there. In time, she has the temple and money and the cars and the houses and to dispose of when she leaves. What to do? Big problem, isn't it? Right? We all have to face that problem. Như cái bác này, bác ước này, tôi
Phật Bồ Tát tu là chuyện đáng lý, có lý tưởng nhất trong cuộc đời này, đáng nhất làm việc ở trong cuộc đời này là tu. Thầy tu tiên thì nó cũng tu, để con cái tôi cũng tu. Ok, thành khi mà cái của cải gia tài tôi á, không biết vợ tôi thì nghĩ sao, tôi không biết cái điều của cải tôi á, tôi muốn cho nó mà tôi muốn cho sai. The money of your daughter, she uses it. They say, thanks, mom. Here's to you. Okay? That's all that's going to happen. Okay? Làm gì mình cho tiền nó thì nó ra nó mua cho chai champagne nó uống rồi cảm ơn mẹ. That's all you do. They're going to waste it. So the guy he's just trying to say, I don't want to waste my blood this way. Thành ông nói trời ơi, tôi cho này nó cho nó làm gì? Đúng không? Chẳng hạn cho có lý không? So you can bind the hands and say, I will give this. Okay? Not to you. Không cho vậy. Không cho tiền. Không đưa tiền. I'm not giving you money. Okay? I give it to church. I give to the Red Cross. Tôi không cho tiền, tôi không cho tiền, tôi cho nhà thờ, tôi cho cơ quan từ thiện. And the blessing from my act of giving that I get from that, I give it to my children. Cái phước báo mà tôi việc bố thí tôi đó, tạo ra nó, tôi cho con cái của tôi. So far so good. So you're giving, but you're not allowing them to touch you and have a chance to waste it. So far so good. Thành mình cho, mình ép nó, không cho nó đừng tiền được. First. And then you dedicate and say, it may go to you, my boy, but it's only for cultivation. I didn't think about that. Thành khổ lắm. Là mình không cho nó đừng tiền, mà còn nó là cái phước mà tôi cho tụi bay là chỉ để mà dùng cho tu thôi. Nếu mày không dùng cho tu được thì mày không được, mày không vượt được. Tại chừng nào là trong tương lai kiếp của nó, tụi mày quyết định tu thì có những cái phước mình tu. Còn mày không quyết định tu, đừng có sót cái đụng cái phước của mình. So nothing is wasted. Hay dễ sợ, ta thì dễ sợ. Okay? You can control it. Why? Because it's yours. It's under your control. Whatever you have is under your control. No one else's. You decide what to do. Okay? So the difference of the control is that I'm not trying to control the kid. I'm just trying to control what I have. I have the right. The use of my blessing. Because it's my stuff. Yes. So I have the right to control my stuff. Yes. I'm not controlling him. Right? Oh, he loves that as long as he's known what he's doing. Yeah. Too logical. Okay? Cái đó là của mình làm gì mình làm chứ. Đâu ai bắt buộc, đúng không? Mình làm có tiền thì mình xử gì quyền của mình, quyết định của mình. Okay? Yeah. Question. Yes. Mm-hmm. So, say if you give all the money to church and you say, okay, I dedicate this to my kids for cultivation. Yes. Would it become that the kids is cultivating the church dharma, the Catholic dharma is cultivation, but it's Cultivation too. Nothing wrong. Cultivation. Blessing is independent because you give it, then you have nothing with. Okay. Let me explain it again first, because this is where you have to be careful about them. Okay. This is your misconception. Câu hỏi. Bây giờ tôi cho của chùa, rồi cho trên nhà thờ, xong rồi lỡ con tôi trong tương lai nó đòi theo tu pháp thì tu giáo thật. Nhưng mà tu tôi sao có phân biệt, tu nó đòi thương Thiên giáo là Phật giáo là đạo giáo, tu là tu thôi nhé. Okay? Because there is a secret behind. They naturally progress to higher God. Not to worry about it.
don't have to worry about it. Because people have to start low, they have to start somewhere. And they progress, they get to the end of the Dharma, and they find, wait a minute, I still have blessings, cultivation blessings. Okay? I say, what do you mean, maybe Catholicism is maybe at the end of the road here for me. I need to find something else more interesting, that challenges me more. Then they find something else. They find something else. They find something else. As long as they have the blessings, they will continue to cultivate. Make sense? You don't have to be such a control freak, my friend. Cultivation. Okay? Does that make sense? If they cultivate, the wisdom unfolds. They naturally find a way to improve themselves. Why do you have to insist they have to be Mahayana or Hinayana and that kind of crap? That's pushing it too far, in my mind. Okay? Ông hỏi là lỡ tu phương pháp đề bà sao tôi nói không có chuyện tu là tu cái chuyện phương pháp đề bà. Tại vì khi mà cho họ phước để mà tu, phước báo để mà tu, thì ai phải bắt đầu tu phải đi từng bước đâu phải người ta tu ta dạy ta tu pháp đại cái pháp này mình cũng được đâu. Ta bắt đầu ta phải đi từng bước lại hàng bắt đầu tu pháp tu lần. Tới cái hết pháp tu lần rồi uổng, mình còn phước nhiều quá. Cái pháp tu lần nó có quá tu lần mình phải kiếm pháp khá hơn đi. Khi mình kiếm pháp khá hơn đi mình tu, nhưng mà vẫn còn phước mình chưa biết. Tu tiếp sau cái pháp hơn cái bước tu lần thì nó ra hết rồi. Mình kiếm pháp khá hơn đi nữa. Tu từ từ thôi vậy đó. Vì đâu mà lo. Right? If they don't get started, how are they going to get there? Right? So the key is to help them by providing blessings for them to cultivate. They'll take care of themselves. Don't worry about it. Okay? Yeah. So does it mean many kalpas from now? Yeah, this is a long one. Yeah. But they might just get born and then Yeah. Okay, you got me. If they cultivate like that, okay, they will go like this forever. That's what you're doing to them. See you as a last laugh. See me there, you say, let's see how smart you are. You're going to go like this forever. So she's got a point. She's got a point. So how long before they succeed in cultivation? I tell you that I'm being from my goodness in my heart. I don't want to come across as too biased because you know what? You look at me and say, this guy's got to be biased. Something wrong with him here. Okay? Right? You look at me and say, I'm not normal. No hair. Okay? So I don't want you to, I want you to understand that, of course I'm biased. Okay? But it doesn't mean it's the only way. Right? There's a better way. That is, that if you say, I want to allow him to cultivate the best Dharma I believe in. That's it. That really forces the issue with your offspring. Okay? Why is that? Tại vì mình ép nó được chứ. Tại vì khi mình tại sao mình tại vì nếu không mình ép nó thì nó cổ quạng nó phí thì giờ. Okay? Tại sao mình ép? Why is that? Master, I'm going to say something about this. You said that we don't meddle. Yeah. With our children or anyone. Right. If they don't ask, we don't say. Right. So what about? What about it? What about this? Now you're talking. You think you got me? No dear. It goes back to the point that blessings
When you generate blessings, that's yours. You can choose how to use it. You not matter. If you decide not to use it yourself, give it to someone else, okay? You can decide how that person can use it, can access it. You put it in a special account and say, it's there for you until you use it. Remember how parents give money to a trusted money, trust fund account. The children cannot touch until they have enough wisdom, maturity to touch it. Same kind of concept. Where do you think it comes from? It's not even controlling. If you want to cultivate, you don't use those blessings. Yeah, I'm not making you to cultivate. You have it there. If you cultivate, you use it. Yeah. If you don't use it. I'm not forcing you, right? You see, Mother? There's no control. Will you listen, Mother? nghe hiểu không? Là khi mình bố thí, mình tạo phước cho mình tạo phước là phước của mình. Okay? Mình muốn xài sao là chuyện của mình, đó là quyết định của mình. Khi mình nói bây giờ tôi muốn xài, như tôi cho con tôi, cho người ta, cho chồng tôi, cho bạn tôi, okay? Là cái quyền của mình, là của mình cho ai cái quyết định của mình cho một chuyện. Nhưng điều mình cho với điều kiện đó là mình cho, nhưng điều cái phước này tôi muốn phí, tôi muốn người ta có cơ hội để mà phí. Tại nếu mà cho ta người ta phí thì chưa chắc mình giúp người ta mình hài, đúng không? Tại nói tôi cho cái cho này để tu cái này, tôi để làm cái này, để làm cái nọ thôi. Đó là quyết định của mình thôi. Ok, của mình sai, tâm nó đụng vào cái của mình nó phải sai theo ý mình. Đó là cái điều khiển của mình. Okay, so far so good? Yeah. How do you do that? Is it you have to go to the temple and do the house? Or No. Okay. You give it away and you say, okay, I give it away. I give it away, and then I dedicate the merit and virtue of this act of giving to this such person for such purpose. That's what you do. It's that simple. You don't need to sign a contract that says, oh my God, now to hire a lawyer, accountant here to watch over this thing. No. There's a natural account that I control where you don't have to worry about it. You just give me the money and everything is smooth and never mind. Okay. Then you go. Yes. Any questions? Yes? This is a very important thing because you know because like yesterday Tex made a comment. He said that was it yesterday or last week? I don't remember anymore. He says that I am not spoiled by money. Money spoiled for us. People are spoiled by money. That's why giving the money, you have to be careful about what you give and how you give. Okay? I know it's a thing. I know it's it's been inked already, but you know, you are not helping the cause because it's not the best use of your gift to them. Why do we want the control? Phải bài có bài để gia tài của cho con mà ký hết rồi, xong rồi nói ra chưa chắc là tốt nhất. Why do you want to control? Tại sao mình muốn đặt điều kiện? Tại sao này? Because if you're wiser than that person, then you help them. Là nếu mình có trí tuệ hơn người ta, mình phải giúp người ta sao? Okay? Thinking. There we go. Okay, any questions? Okay, you give money to them
They take the money, they have a good life. They have nice cars, nice homes, nice houses. Cho nó tiền, cho nó của cải thì nó có cuộc sống đầy đủ, xe cộ, nhà cửa, sang trọng. Okay. They eat well. Okay. They can indulge in food, ăn uống ngon lê đầy đủ mà ngon lành. Vì chuyện gì xảy ra? Chuyện đầu tiên hết. Okay. Họ ăn là ăn bệnh và người. First thing happens. Eat good food. So are you helping? You're helping them get sick. Now you wonder why you're sick. Yeah. Isn't good food in like a traditional way, like fish, chicken, or like a healthy, Herbivores. or like a healthy way, like apple? No, I'm talking about good food is in general, like you go to Black Angus, or the Golden Nine, or expensive food, not good food. or caviar, or all those considered to be the good life, the good food. Okay, all those are toxins to your body. Okay? Yeah. That's what they call good food. Ông này ngoài đó là cái đồ ăn ngon tốt vị, nó là ông này có thể hạn như là beef steak hoặc là tôm cua thì đồ ngon, mấy cái đồ đó độc. Cái gì không biết thôi, cái đồ đó độc. Còn đồ mà cái thế giới cái người thường ta coi là đồ ngon đó, nhìn kỹ là cái đồ đó độc. Vì vậy nó nhìn ra cái đường mọi người nhớ đấy. The Chinese have a saying. The Chinese has saying, it says that sickness comes in through your mouth. Người Tàu có câu tôi nói là cái bệnh từ khẩu nhập nó vào từ miệng, vào cái miệng, bệnh từ miệng. That means that you sick from the food you eat. You know that? Sickness comes from the food you eat. Okay? And disasters come from what? Và cái họa từ đâu đấy? Disasters come out from your mouth. Cái họa nó từ cái miệng mà nó xuất ra. That's a Chinese wisdom word. Think about it. Okay? Disasters come from your mouth power. Contemplate that remedy. So. Okay, it's 4 o'clock, so I want to wrap it up. Any final questions, comments? Yes? No? No. Yes. So anyway, the point is that if you have wisdom, okay, the other thing about your question is that the multiplier concept is that different field of blessings have different multipliers. Cái quan trọng hồi nãy cô Kim hỏi là rất quan trọng là gì? Một cái phần một cái số nhân đó thì mỗi cái phước điền khác nhau. Cho một cái người này thì cái con số nhân nó khác. Cho cái tam bảo số nhân nó lớn hơn nhiều. Ok? Cho nhà thờ thì số nhân nó khác nữa. Cho cơ quan điều khiển số nhân nó khác. Rồi mỗi số nhân nó khác. Mình cho một số tiền đồng nhau nhưng cái số nhân nó khác. Là cái phước nó khác nhau nhiều. Thành với cái bên Phật giáo mình gọi là cái con ngon phước điền. Cái Phật giáo cái bài vừa là phước điền tốt nhất mình có thể cho. Ok? Thành phước nhiều nhất nó trở lại sinh nhiều nhất. That's why Mahayana is biased. So because there's a multiplying involved every time you give something. Okay? As explained a couple of years ago I explained in the sutra in 42 sections. Okay? Every field of blessings has a multiplier associated with that. In Mahayana, the Mahayana wisdom is that Mahayana, when you give Mahayana, you get the biggest multiplier possible. It's bigger than giving to a church. Giving to a church, it has a multiplier. Pretty good one. But not as big as Mahayana. Okay?
Or you give, let's say, to the Hinayana temple, the Thai temple, okay, huge multiplier, but not as big as mine. Okay? So it varies. Each field blessing is a different multiplier. So that's important to know. Okay? Alright. Thành ra mỗi phương diện khác nhau phải để ý cái đó thôi. Từ sẽ thấy, từ thấy cái phước và cần tu nhiều lâu mình thấy rõ. The longer you cultivate, the clearer you see the association of the multiplier and how quickly these things mature. Okay. Question, comment? Okay, no. Okay, we wrap it up. Do a translation. Hướng công đức để cho người ta. So that's what we do right now. We generate all these blessings, and now we give them away. Okay. Okay. So we make a transference to everyone. Oh, I can't see it all. May these merits and virtues adorn the ruler's pure land, repaying the four kinds of kindness above, aiding the threefold paths below. May those who see and who will all bring forth the holy wine. And when this retribution party is done, the old mourner